Ok, thì hôm nay là mình sẽ đi từ những thứ liên quan đến cấu trúc, liên quan từ cấu trúc này, cung cầu này, liquid này, và một vài những cái model setup, những cái model CE mà mình hay dùng để bắt CE. Đấy. Thì cấu trúc thì về cơ bản thì thị trường nó di chuyển lên và xuống. Bây giờ nó di chuyển lên thì nó sẽ là một cái cấu trúc tăng. Thì cái này thì như sách giáo khoa thì quá là đơn giản rồi, ai cũng nói được cứ đỉnh cao hơn đáy cao hơn là tăng, mà đỉnh thấp hơn đáy thấp hơn là giảm. Đấy, thì cấu trúc theo sách giáo khoa là như vậy. Còn thực tế thì cấu trúc có chả bao giờ nó đi như này cả. Và cái việc xác định cái cấu trúc của mình ấy, thì nó là cốt lõi trong cái việc phân tích. Và việc này thì mình sẽ hiểu được là ok, chuyển động tiếp theo nó có thể đi đâu, cũng như là hiểu được là mình đang đứng ở đâu trong cái cấu trúc đấy, mình đang ở trong một cái nhịp pullback, trong một cái nhịp pullback test về, hay là đang ở trong một cái sóng chính đẩy lên, hoặc là một cái sóng chính giảm xuống. Đấy, ý là trong điều chỉnh hay là tiếp tục cái trend của nó ấy. Thì việc đánh dấu cấu trúc thì mình cần phải xác định là ok, những cái đỉnh và những cái đáy. Thì với cấu trúc tăng thì mình có là những cái mức cao cao hơn, đỉnh cao cao hơn, nghĩa là higher high là cao cao hơn, và higher low với là mức thấp cao hơn, mức thấp cao hơn. Đấy, nó cứ liên tục nó tạo ra những cái mức như vậy. Rồi trên giảm thì ngược lại, trên giảm thì nó bao gồm là đỉnh thấp hơn và đáy thấp hơn. Thì như cái tên gọi của nó thôi, đỉnh là gì? Low hai. Cái này thì dễ rồi, cái này mọi người xem video là bao lần là dễ rồi. Low line và low low, nghĩa là mức thấp thấp hơn, cứ mức sau thấp hơn mức trước. Đấy, nó như vậy. Rồi thì mình cần phải biết là nó có tạo ra những cái swing hay không, tạo ra những cái mức swing này không. Và các mức dao động này, các đỉnh như này, nó sẽ không được xác nhận khi mà nó không phá vỡ cấu trúc. Khi phá vỡ cấu trúc thì sẽ, ví dụ như đây mình có phá vỡ cấu trúc ở đây, bot phá vỡ cấu trúc, thì lúc này ấy, cái đáy này mới được xác nhận là một đáy này, còn khi nó chưa phá vỡ cấu trúc thì nó không phải là một đáy. Đấy, thì nó phải có sự xuất hiện của cái việc là phá vỡ cấu trúc. Và phá vỡ cấu trúc ở đây là gì? Bắt buộc phải phá bằng thân nến, phá bằng thân, phá bằng thân và tiếp tục di chuyển, tiếp tục di chuyển. Tiếp tục di chuyển là như nào? Đây, ví dụ như đây mình có ở đây là phá vỡ cấu trúc này, nó phá xong rồi nó tiếp tục đi tiếp, nó đi tiếp, không nhất thiết là nó phải đi quá xa, cứ cần biết là khi nó vừa phá xong rồi nó sẽ đi tiếp khoảng vài cái nến nữa. Còn những cái việc là nó phá nhưng mà sao, nó phá chỉ bằng dâu thôi chẳng hạn, xong rồi nó quay về luôn, thì cái đỉnh này sẽ yếu. Nó phá mà nó quay về luôn đấy, thì cái đỉnh này sẽ là một cái đỉnh yếu, và mình sẽ không nên dùng cái này để giao dịch, vì giao dịch ở đây sẽ rất là rủi ro, nó rất dễ là phi qua. Đấy, nên là mình cần những cái gì, cần những cái phá vỡ cấu trúc mà chắc như này. Đấy, phá bằng thân đến nhá. Có nhiều người hay là có nhiều cái kênh YouTube chẳng hạn, họ họ gì, họ sử dụng là dâu với dâu, hoặc là đóng nến với đóng nến. Đấy, còn ở đây mình sử dụng theo cái phương pháp của mình, đó là cái mức cao nhất hoặc thấp nhất, ý là cái dâu ấy, dâu cao nhất hoặc thấp nhất ấy, đến khi có thân đến đóng qua thì nó sẽ là phá vỡ cấu trúc. Phá vỡ cấu trúc thì bắt buộc là phải bằng gì, bằng thân nến và tiếp tục di chuyển. Nếu mà nó vừa phá xong mà nó quay về ngay lập tức ấy, thì nó thể hiện cho cái việc là báo hiệu là cái vùng cung cầu đấy gây ra cái lực phá đấy nó yếu, nó yếu. à và mình sẽ không nên dùng những cái vùng như thế, mà mình dùng những cái vùng nó có cái xác suất cao hơn, để tìm những cái vùng khác nó có xác suất cao hơn. Đấy thì đấy là về cấu trúc. Cấu trúc thì mình sẽ quan tâm đến một cái, đó là xác định cấu trúc hợp lệ. Hợp lệ là đỉnh có đáy và đáy có đỉnh ấy. Ai xem video của mình rồi thì biết rồi, hầu như tất cả anh em trong cái GR của mình ấy, trong group của mình là toàn từ YouTube, như từ YouTube đến, đúng không? Nhiều thứ anh em là xem hết rồi. Ok thì nhắc lại, đó là với một cái cấu trúc mà mình để xác nhận được nó có phải là một đáy hay không, hoặc là một đỉnh hay không,
thì mình chỉ cần nhớ một câu rồi, lúc nào cũng nhớ trong đầu rồi. Đáy không được xác nhận khi uh, không giá khi giá đáy không được xác nhận khi giá không lên quét đỉnh gần nhất, điểm mức cao gần nhất. Cao gần nhất ở đây không phải là đỉnh gần nhất hoặc là như nào nữa, chỉ cần mức cao gần nhất thôi. Thì mức cao nó đại diện cho một cái cấu trúc con chẳng hạn. Đấy, mức cao gần nhất, cao gần nhất. Đấy, đây mình đang có, trước đó là một cái chân giảm nha, bắt đầu từ đây này, nó cho mình một mức thấp, nó cho mình BOS bot. Đấy, sau đó bắt đầu nó pullback về, nó pullback lên, nhưng mà đến đây thôi nó lại sập. Đấy, thì mình sẽ xác nhận nó có phải là một đáy không, xác nhận là đây có phải là một đáy hay không bằng cái việc là nó có quét cái đỉnh gần nhất hay không. Thì như đây là nó không quét đúng không, ok không quét thì cái mức thấp này sẽ không được tính, mà mình sẽ đợi tiếp tục là bot tiếp theo. Đấy, sau đó đợi là cái nhịp pullback của nó có tăng lên nó quét không. Nếu mà có quét thì bây giờ mới là đáy của mình cơ, bây giờ mới là đáy. Đấy, thì cứ liên tục như vậy mình sẽ có là gì, mình sẽ có là một cái cấu trúc. Mình sẽ có một cái cấu trúc. Đấy. Ok. Đấy, mình sẽ có một đoạn như này thì mình cứ check, check đúng không, đến đây là phá hủy cấu trúc này, check xem là nó có quét đỉnh gần nhất hay không này, có đúng không, xác nhận ok. Cái này thì không xác nhận này, cái này xác nhận này, tiếp tục mức thấp này, có quét không, có quét đúng không. Cái mức thấp này nó không quét ở trên đỉnh thì sẽ không được tính. Sao á? Hello anh nghe không? Có. Cái hồi nãy anh nói là quét cái mà mức giá gần nhất á, giá cao hoặc giá thấp gần nhất á, thì cái mức giá đó nó tạo chỉ đúng một cây nến thôi, có được gọi là giá đó là ok không anh? Một cây, Có nghĩa là nó đang đi trong là xu hướng, ví dụ đang tăng đi thì cái giá gần nhất đó, cái giá thấp dưới gần nhất nó có một cái nến hồi xuống thôi, đúng một cây đỏ thôi, thì có được tính là cái cây giá gần nhất không? đây thì giống như đoạn này thì Không, ở bên kia cần thêm một dàn dài bên kia. đây á, Đây, bên cái cây trên xíu, ở trên đây á, trên nữa cái cây pin ba, cây cây đây chuồng á, chuồng ở giữa, cây chuồng chuồng ở giữa nằm đây nằm á, ngay, không không lùi lại. Ừ đó, anh vừa mới lướt qua luôn á, có một cây đỏ ví dụ như. đây thì Ừ. Không. không, nó lên là một cái đỉnh đáy nhỏ, ví dụ như đoạn này này. Đấy, nó là À, một cái đỉnh đáy nhỏ, chứ một cây như thế thì nó hơi nó hơi không rõ ràng, nó không rõ ràng. có lúc em thấy nó quất nguyên một cái cây to xuống, xong rồi nó gần bằng nửa cái cây xanh đâm lên vừa vượt đỉnh á. À, À, thì còn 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 đang phân vân ở chỗ đó, em ok. hỏi. Ừ. Cấu trúc là mình cứ nhìn nó rõ ra một cái đỉnh nhỏ thì nó sẽ chắc ăn hơn là một cây. Ví dụ như ở đây là mình thấy là gì, mình thấy là nó xuống này, xong rồi nó pullback lên này, nó lại đi xuống này. Đấy, thì mình sẽ sử dụng cái sử dụng cái đỉnh này là sẽ an toàn hơn, chứ không phải là nếu mà sử dụng cái đỉnh này nó nhỏ quá và cái nhịp nó chỉ xuống thôi, nó chỉ xuống là nó lên một cây thôi, thì sử dụng cái này cũng được. Nhưng mà cái tỷ lệ phần trăm mà mình đang check ở một cái khung lớn ấy, mà mình dùng những cái lens cá, những cái lens cá nhân nhỏ như thế thì nó sẽ không không tốt, tỷ lệ nó không cao, xác nhận nó không cao. Nên là mình cứ thấy cứ rõ ràng ra một nhịp pullback xong là hồi lên để nó tạo ra một cái cấu trúc con ấy, thì nó sẽ chắc hơn, nó sẽ tốt hơn. Đấy, thì cứ liên tục như vậy, mình cứ xác nhận theo như vậy thì mình sẽ có là ở một cái cấu trúc ở đây đáy mới nhưng mà không quét thì sẽ không được tính, tiếp tục chuyển sang đây. Đó. Thì khi mình có cái gì mình đã có bot rồi, khi mình có bot rồi thì mình sẽ tìm đỉnh.
Tìm đỉnh thì không phải là cái đỉnh gây ra cái bot đấy, mà mình sẽ tìm đỉnh là gì? Từ cái đáy cũ của nó đến cái đáy mới. Đấy, thì mình sẽ xét là đâu là cái mức cao nhất. Đây, kéo lên thì mình thấy là đâu là cái mức cao nhất, thì mức cao nhất ở đấy sẽ là cái đỉnh của mình. Được chưa? Đấy, như đây kéo từ đỉnh cũ sang đỉnh mới chẳng hạn, xem mức cao nhất ở đâu, ở đây đúng không? Thì đây sẽ là cái đỉnh của mình. Đấy, thì mình sẽ lập bản đồ cấu trúc như vậy, cứ liên tục lặp đi lặp lại cái chu kỳ như vậy là mình sẽ ra được một cái cấu trúc đúng. Đấy, cao nhất đúng không? Cao nhất. Rồi, tiếp tục. Ở đây mặc dù cho nó phá tiếp đi, cho nó tiếp tục cái trend của nó đi. Đấy, thì mình sẽ có một cái cấu trúc như thế, nó sẽ liên tục như vậy. Đấy, nó sẽ đi liên tục như vậy. Đấy, thì bình thường á, nhiều người dùng indie chẳng hạn. Indie thì tùy theo cái người code, họ code như nào, họ code theo chỉ lấy đỉnh cao và đáy thấp thôi. Nhưng mà vượt qua thì bot, mà không vượt qua thì ý là vượt qua đúng trend thì bot, mà vượt qua ngược trend thì chóc. Nhiều indie nó biết như thế, thì xác định như thế thì cái cấu trúc của mình nó sẽ có thể nó sẽ không đúng. Mình cũng không khẳng định là như thế nó là đúng hoặc là không đúng cả. Nhưng mà với cái phong cách hay là với cái phương pháp mà hiện tại đang sử dụng và đang chia sẻ cho mọi người ấy, thì cái cách xác định nó rất khác. Bình thường thì ok, mọi người cứ đỉnh đáy như này là mọi người vẽ là cấu trúc là bot là thế nọ đây kia là chóc là các thứ. Nhưng mà mình thì không. Đấy, thì đây sẽ là một cái cấu trúc chính của nó là sẽ đi như vậy. Đấy, thì mình sẽ có là một cấu trúc chính, mà khi cấu trúc nó đã kiểu đúng rồi thì cái việc mà xác định POI, xác định những cái khu vực để mình buy sell ấy, nó sẽ tốt hơn rất là nhiều. Thì đây là xác định đáy, còn đỉnh thì ngược lại. Đỉnh thì ngược lại. Đỉnh không được xác nhận khi mà cái mức thấp gần đây nó không bị quét. Đấy, ví dụ như đây, mức thấp gần đây đúng không, bị quét, nó đã bị quét thì đây sẽ là cái đỉnh của mình. Và tiếp tục như vậy lặp đi lặp lại, mình sẽ có là một cái cấu trúc. Và xác nhận đáy cũng tương tự, là mình cứ kéo từ đỉnh cũ sang đỉnh mới, đâu là cái mức thấp nhất của mình thì đấy sẽ là đáy. Đấy, đoạn này ok nhá. Rồi, tiếp theo là ok, quay về cái câu chuyện là phá vỡ cấu trúc. Nếu mà nó phá cấu trúc, nếu mà một cây, ví dụ một cây nến mà nó không phá được cấu trúc ấy, thì nó sẽ trở thành liquid trong một vùng tiếp theo. Cấu trúc, ví dụ không phá vỡ, một cây mà không phá vỡ, ok. Ok. Rồi, ví dụ đây là cái đáy của mình và đây mình có một cây nhưng mà nó không phá vỡ cấu trúc của mình. Ý là nó không thể tạo ra BOS, hoặc là nó tạo ra BOS fake, thì cái vùng này nó sẽ là liquid cho một cái vùng bên dưới nó sẽ trở thành liquid để hỗ trợ cho một vùng bên dưới nó. Bên dưới nó thì bên dưới nó có những cái bay như nào? Bên dưới nó có thể là dùng cái bay này. Là một vùng. Đấy, dưới hơn nữa là mình lại có cái vùng này bên dưới hơn nữa. Đấy, thì với một cái BOS fake hay là một cây nến mà không phá vỡ được cấu trúc ấy, xong rồi nó hồi về, ý là nó chỉ giật dâu thôi, SH thôi, xong rồi nó quay về, thì thường là cái vùng đấy nó sẽ trở thành liquid trong một vùng POI ở bên dưới nó hoặc ở bên trên nó. Cũng như cái đỉnh của nó cũng không giữ được. Cũng như cái đỉnh của nó đây, ví dụ cái đỉnh này là gây ra cái lực đẩy ra xuống này, thì cái đỉnh này cũng không có cái gì để mà sell được ở trên. Đấy, yeah, nếu mà một vùng nó có đủ không có đủ lực để gây ra BOS, đấy, thì cái mức cao thấp của nó, ý là một cái mức đỉnh hoặc là mức đáy của nó mà gây ra cái lực đấy,
nó sẽ trở thành liquid trong một cái vùng trên nó đấy, chứ bản thân nó là không có đủ điều kiện để cho mình sell hoặc là cho mình buy. Đấy là cái việc là BOS là bot fake hoặc là không. Đấy, nên cái việc mà xác định BOS nó khá là quan trọng. Ok rồi. Ừm, Đấy là cái cấu trúc. Cấu trúc mình sẽ update thêm cho mọi người một thứ nữa, đó là mình sẽ sử dụng cái premium discount để mình check xem là cấu trúc nó đã hợp lệ hay chưa, áp dụng với cái việc là sử dụng quét đáy hay quét đỉnh. Sử dụng với cái này, sử dụng cái quét xác định đáy thì quét đỉnh, mà xác định đỉnh thì quét đáy đấy. Kết hợp với cái đấy thì cái đấy là cái gì? Thì đầu tiên là mình cần biết được là ok, cái premium discount là cái gì. Thì cái này thì nó chỉ đề cập đến cái việc là mình mua đắt và mua rẻ và bán đắt thôi. Thì cái này ấy, về CA nhưng nhiều lúc nó đi luôn như con đi hôm qua. Nhiều trường hợp nó về CA, thì nó phải liên quan đến cung cầu. Ví dụ như bên bên nào nó đang điều khiển thị trường, nếu mà một bên nó đang điều khiển thị trường mà mình mua ngược lại, mà mình limit ngược lại thì khác gì mình cản đầu nó. Cái đấy thì tí nữa sẽ nói nhá. Ok, còn tất cả là cái phân tích của mình là nó chỉ gọi là nó tăng xác suất của mình lên thôi, chứ không phải là cứ theo sách giáo khoa là nó sẽ đúng. Nếu mà theo sách giáo khoa mà đúng thì đơn giản quá rồi, thì còn gì để chơi nữa. Chơi kỹ thuật nó chỉ chiếm 10% thôi, còn lại là do mọi người, do cách mọi người phản ứng với nó đấy, chứ không có chân thánh đâu. Bây giờ thị trường nó vận hành bằng thuật toán rồi, chứ không phải là bằng người như hồi xưa nữa. Thuật toán nó nắm được hết ông đặt SL ở đâu, chỗ nào nhiều khối lượng các thứ. Phương pháp là nó từ thuật toán mà ra. Kể cả SMC bây giờ đấy, như hồi xưa PA hay là cung cầu, bao giờ người ta cũng bảo cấu trúc prediction là vua đúng không, vua sao vẫn chết. Bây giờ kể cả SMC này vẫn chết bình thường. Mình không tôn sùng một cái phương pháp gì cả. Có những người thì họ chơi được với PA, nhưng mà có những người thì họ lại thích cái kiểu giải thích của SMC. Nên nó không có gì nó quá là cao siêu cả, không có cái gì nó quá là chén thánh hay là cái gì cả. Nhiều nhiều người thì đang lợi dụng cái việc là SMC nó đang nổi, bắt đầu là đi bán khoa học các thứ, mà bán rất là cao, giá rất là cao, cả 1.000 đô 2.000 đô. Nhưng mà cái hiệu quả như nào thì không biết, hiệu quả hay không thì không biết. Đấy, rồi thì cái premium discount là gì? Nó chỉ quan tâm đến cái việc là mua thấp bán cao thôi, vì cá mà, cá bao giờ chả muốn mua thấp hơn, thấp thấp hơn, và bán thì bán cao cao hơn. Mình bán cao rồi nhưng mà nó muốn bán cao hơn. Đấy, thì mình có thể là sử dụng cái kênh song song này để chia ra 50-50. Thì ví dụ như một cái chân giảm, một chân giảm đấy, thì cái vùng trên này, vùng premium này, nó sẽ đại diện cho cái việc là giá đắt hoặc là giá cao đi. Còn cái việc ở dưới là discount này là cho đại diện cho giá rẻ. Đó, giá rẻ. Thì cái lúc nào nó cũng muốn là bán cao hơn. Ví dụ mình muốn bán ở đây, mình nghĩ giá ở đây là nó là cao rồi, đã đẹp rồi, nhưng mà cái nó muốn bán cao hơn cái mức giá của mình cơ. Bằng cái việc là gì? Nó đẩy giá cao hơn, là nó quét SL của mình, xong rồi nó mới xuống. Đấy, thì nó có cái gì nhiều người đánh theo PA ấy. Màn hình bị đen á, có ai bị không? Vẫn bình thường mà. Màn hình sáng bình thường anh ơi. Ô, bình thường mà. Out ra vào lại nhá, làm đây. Ok rồi, thì nó đề cập đến cái việc là bán cao hơn và mua thấp hơn. Ví dụ mình mua ở đây, mình đã mua là nhìn nó đã là rẻ lắm rồi, nhưng mà cái nó vẫn muốn mua thấp hơn, là nó cắn SL của mình, nó loại mình ra là nó mới tiếp cận, mới bắt đầu cái hành trình của nó. Vậy là gì? Rất là nhiều những trường hợp, kể cả mình cũng vẫn gặp bình thường thôi. Đó là gì? Cắn SL xong rồi nó chạy, cắn SL xong rồi về TB.
Đấy, rất là cay cú đúng không? Thế thì mình có thể là sử dụng cái kênh song song này để mình đo, để chia 50-50, hoặc là gì, dùng Fibo. Fibo ở đây ấy, thì nó cũng là 50-50 thôi. Còn nếu mà ai mà thích kiểu bắt giá cao nhất có thể ấy, nếu mà bắt cao nhất hoặc thấp nhất ấy, thì cái tỷ lệ hột kèo của mọi người lại sẽ tăng lên. Thì mọi người có thể dùng thêm hai cái mức nữa, đó là gì, đó là 0.2 hoặc là 0.8. Đấy. Còn cứ trong cái vùng premium này là mình đã đại diện cho cái việc là ok, có thể là mình bán được giá cao rồi, đi tìm bay rồi, cũng như là giới đi cao là tìm những cái POI để mua rồi. Đấy. Rồi thì sẽ áp dụng vào cấu trúc, à, áp dụng vào cấu trúc thì với một cái xu hướng tăng, nếu mà giá nó phá vỡ cấu trúc nhưng mà nó không giảm thiểu về, nó không pullback về cái mức giá thấp của mình ấy, thì những cái mức thấp đấy nó sẽ dễ trở thành thanh khoản, chứ nó không phải là một cái đáy. Đấy, thì quay lại câu chuyện là nếu mà xu hướng tăng đúng không? Đấy, như này, ví dụ mình có bot này, xong nó hồi về này, xong nó bật lên này. Đấy, ví dụ như vậy, ví dụ như này, à, ở đây là bot này. Đấy, bot thì mình sẽ có một cái TR đúng không? TR, ok, mình kéo premium đi cao ra đây, thì cái đáy này nó hồi về, nhưng mà vấn đề là nó không hồi về 50 hoặc là về dưới cái khu 50 này. Mình mong muốn là nó về dưới cái khu này để nó mua được giá rẻ mà, nhưng mà nó không về được, thì cái đáy này khả năng cao nó sẽ trở thành thanh khoản, khả năng cao nó sẽ trở thành thanh khoản, chứ không phải là một đáy, hoặc là chứ không phải là một đáy. Đấy. Thì mình sẽ đợi cái gì, đợi cái bot tiếp theo. Đó, bot tiếp theo và cái nhịp pullback của nó ấy, xuyên xuống để làm gì, quét cái mức thấp này để tiếp cận đến cái POI đầu tiên này, để tiếp cận đến cái vùng đít cao của cái cấu trúc ban đầu. Đó, tiếp cận đến cái premium của cái đít cao của cái ban đầu này. Thì đây ấy, nó hợp lý cho cái câu chuyện là tại sao lúc đầu mình lại bảo là gì, xác nhận cấu trúc bằng cái việc là nó phải quét đáy gần nhất hoặc là quét đỉnh gần nhất. Nó là như vậy, được chưa? Nó sẽ quay về nó giải thích lại cho cái việc là tại sao xác nhận một cái đáy hoặc một cái đỉnh. Ví dụ ở đây là xác nhận đỉnh đi, thì nó lại cần là gì, quét cái mức thấp gần nhất ở đây, thì nó sẽ liên kết với nhau giữa bằng cái việc là nó pullback về, mà nó có pullback sâu hay không, pullback sâu hay là pullback nông. Đấy, nên là gì, nếu mà mình có một cái cấu trúc tăng có bot, nhưng mà cái nhịp pullback của nó về ấy, pullback về ấy, mà nó không không về đến cái vùng 50 hoặc là dưới 50, nghĩa là không về đến cái vùng đít cao của mình, thì cái đáy đấy sẽ không được tính là đáy, mà sẽ được tính là thanh khoản. Thì mình sẽ đi tìm những cái POI ở đây, hoặc là những cái POI bên dưới này, để làm gì, để đợi nó giật về để mua lên. Đó, đợi nó giật về để nó mua lên. Đấy, thì đây là cái lý do mà mình sử dụng cái cách xác nhận đỉnh đáy như vậy. Và nếu mà cấu trúc ấy mà nó đã quét thanh khoản, ý là nó đã quét thanh khoản xong rồi nó bot, ví dụ như đây là nó đã quét thanh khoản cái đáy này rồi, nó vừa quét thanh khoản xong rồi nó bot mới. Đây, bot mới đây. Đấy, nó vừa quét thanh khoản xong, quét thanh khoản, ok, nó quét thanh khoản xong rồi nó BOS, thì đây sẽ là một cái xu hướng mạnh, thì cái xu hướng đấy sẽ trở thành một cái xu hướng mạnh. Sẽ trở thành một cái xu hướng mạnh. Và khi xu hướng đã mạnh rồi thì cái việc mà nó quay về ấy, cái việc là pullback mà nó quay về thoái lui sâu ấy, nó ít gặp, nó sẽ ít gặp, mà nó sẽ đi luôn. Ví dụ như nó dừng lại, nó chỉ dừng lại một tí thôi, ví dụ như những cái đoạn này, đây nó quét thanh khoản xong này, xong rồi nó bay lên, nó phá vỡ cấu trúc này, đúng chưa? Thì á, nó bay rất là nhanh, và thường nó sẽ không thoái lui về cái mức đi cao của mình đâu, mà nó chỉ giảm một tí rồi nó bay tiếp, giảm một tí rồi bay tiếp. Đấy, bay rất là xa, mọi người thấy không? Đấy, thì đấy là cái gì, đấy là cái cách mình dùng để xác định cấu trúc. Còn mọi người có học cái gì đi chăng nữa, mọi người cứ giải thích tại sao nó lại đi như thế, giải thích được thì mọi người sẽ chạy được, vậy thôi.
chứ đừng có nhìn ông nọ bà kia khoe ở trên mạng hay khoe ở đâu xong bắt đầu nhao vào bắt chước, không được đâu. Cái nghề là cái nghề khó nhất rồi mà lại đi bắt chước mà copy mà dễ như thế thì nói làm gì nữa. Ok, thì cách xác nhận cấu trúc như này là mọi người đã nắm được chưa? Có ai thấy không hiểu hay là gì không, hay là khó hình dung không? Alo, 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 alo. Ô đâu hết rồi? No, hiểu rồi bạn ơi. Ok, Tường đi ngủ hết rồi. Rồi, Bây giờ bật mic lại. rồi ý là trong khi live ấy thì mọi người cứ tương tác thì mới biết được ai còn nghe hay không, thì lại nói một mình. Ok. Còn nghe thôi. Bạn ơi, thế ví dụ như cái trường hợp mà kia nó không quét lại cái đáy ấy, Ừ. bạn kéo lên mà cái chỗ bạn mà xu hướng mạnh ấy, Ừ. đấy thì ví dụ nó lại lên luôn, thế thì cái chỗ mà ở dưới đấy thì mình còn giữ lại được không? Hay sau nó có quét lại vẫn dùng được không? Có giữ lại chưa? Vẫn dùng được à? Ví dụ mà cái Ở chỗ mà đây á, cái ở xu hướng đây mạnh á, ấy. ok, Ừ. nó mạnh thì nó vẫn là một cái nhịp tăng thôi chứ không phải là nhiều cấu trúc. Nó Ừ. vẫn là một cái, chỉ là một cái nhịp tăng như này thôi, một cái nhịp cấu trúc như này thôi. Thì đã bảo là nó đang trong một cái TR như này, nó đang nằm trong một cái TR như này thì mình cứ set là ok. Nếu trên đỉnh này nó cho mình cái lý do cái cấu trúc để sell thì ok mình sell, và trên này nữa thì xuống dưới này thì mình buy. Chứ đây Ừ. không phải nhiều người sẽ bảo ok đây là cấu trúc tăng, đây cấu trúc nó như thế này, đúng không, thì dùng kiểu Ừ. gì. Nhưng mà đây không phải là cấu trúc, mà đây nó chỉ là một nhịp thôi. Tất cả nó là một sóng thôi đúng không? Nó Đúng đẩy rồi, bốt qua cái chat kia. đúng rồi. Đấy thì như lúc nãy đã nói là gì, nếu mà nó quét thanh khoản xong xong mà nó BOS thì cái nhịp đấy nó sẽ là một cái một cái cấu trúc mạnh, mà cấu trúc mạnh thì nó sẽ đi rất là xa và nó sẽ không hồi về đâu. Nghĩa là nó đi luôn chứ nó không hồi về đâu. Đấy. Anh ơi, Sao ấy? cái đoạn hồi nãy anh kêu nó quét thanh khoản á, thì Ừ. cái chỗ đó, cái vùng đó mình như thế nào mình nhận biết và mình gọi nó là thanh khoản anh? Ok, thanh khoản thì cứ từ từ, cấu trúc đã rồi tí thanh khoản sau. Cấu trúc Rồi, đã. Khó nhất cấu trúc. Ok, thanh khoản thì ở mọi nơi rồi, nói chung là mọi đỉnh đáy nó đều là thanh khoản, nhưng vấn đề là nó đang nằm ở vị trí nào thì mình sẽ xét nó là thanh khoản. Ý là mình tìm nó khi mà nó đã chạy rồi, chứ không phải là mình vẽ ra là trên này nó sẽ là thanh khoản hay là dưới kia nó sẽ là thanh khoản. Cũng như kiểu là cung cầu ấy, cung cầu là giá chạy rồi mình mới xác định, chứ không phải là mình tự nhiên đang như thế này sau là mình không nhìn về bên trái, xong mình tự nhiên mình bảo trên này nó có một vùng cung, cái cung ở đâu, cung ở quá khứ chứ cung ở đâu. Đấy, nên là thanh khoản là mình nhận biết bằng cái việc là nhìn quá khứ, tất cả là nhìn về bên trái hết. Đấy, còn thanh khoản như nào thì tí nữa. Ok, cứ từng tí một. ok. Rồi, và có một cái nữa là gì, để mà xác nhận đảo ngược xu hướng thì mình cần là gì, ví dụ như trong xu hướng giảm thì mình cần hai mức cao, hoặc là trong xu hướng tăng thì mình cần hai mức thấp. Đây, đang tăng thì để giảm thì mình cần hai mức thấp, đúng không? Thì đây nó đang tăng này, bằng cái việc là rất là nhiều những cái đỉnh đáy tăng dần lên. Đấy, tăng dần lên. Úi giời. Đấy, nó như vậy. Rồi, thì hai mức thấp ở đây là gì? Đây, đây sẽ là một mức thấp này. Đây sẽ là một mức thấp này. Vì đây là thấp hơn cái đỉnh cũ, đúng không? Thấp hơn đỉnh cũ. Và thứ hai nữa là nó cho mình là một cái đáy thấp hơn. Đây. Đấy thì đây sẽ là gì? Hai mức thấp của mình. Đây sẽ là hai mức thấp. Thì khi nó có hai mức thấp này rồi thì ok mình sẽ không buy nữa và chuyển sang sell, bắt đầu là chuyển sang sell. Đấy thì đây nó kiểu nó cho mình chóc ấy. Đây phá vỡ cái đầu tiên này là chóc này. Không có một bốt là được. Đấy, Xác chóc nhận. xong này, chóc xong là mình phải đợi cái đỉnh này hoàn thành. Chứ còn chóc xong ấy, ví dụ như ở đây nó mới có chóc một thôi thì chưa chắc nó đã đảo chiều, vì là nó có thể là nó chỉ quét thanh khoản của cái đáy cũ này thôi. Nên là mình phải đợi cái gì, đợi cái đỉnh này nó hoàn thiện
đỉnh này hoàn thiện thì bắt đầu mình mới xác nhận là ok, nó đang thay đổi cấu trúc, nó đang đảo chiều, nó đang từ tăng sang giảm hoặc là từ giảm sang tăng. Đấy, thì từ tăng sang giảm thì mình cần hai mức thấp, mà từ giảm sang tăng thì mình cần hai mức cao. Hai mức cao đây là một mức thấp này, thì đây là mức thấp cao hơn này, đây là một mức thấp cuối này, là cái đỉnh thấp cuối cùng ấy, cái mức thấp cao, cái đỉnh thấp hơn cuối cùng. Sau đó đây là một mức đỉnh cao mới, thì đây sẽ là hai mức cao của mình. Đấy, thì đây là xác nhận đảo ngược xu hướng. Rồi tiếp theo mình có một cái nữa trong cấu trúc mà cần phải biết, đó là ở cái choang hai, hoặc là ý là cái mức mạnh, mức cao mạnh hay yếu, hay là thấp mạnh hay yếu. Thì mức mạnh ở đây nó là những cái mức mà nó quét thanh khoản và phá vỡ cấu trúc. Mức cao mạnh hay yếu, mức thấp mạnh hay yếu. Đấy, nó là như vậy. Rồi thì những cái mức mạnh là những cái mức mà quét thanh khoản và phá vỡ cấu trúc, còn mức yếu thì không. Mức yếu thì nó không tạo ra mức cao hoặc thấp mới, và khi mà giá mà nó không thể phá vỡ theo cái xu hướng ngược lại ấy, thì cái mức yếu ấy mình sẽ làm TB. Ví dụ như thế này, mình sẽ có là một cái cấu trúc tăng. Ok, rồi cấu trúc tăng thì ở đây nó liên tục nó phá vỡ cấu trúc này. Nó liên tục nó phá vỡ cấu trúc. Đấy, thì đâu là cái mức gây ra cái phá vỡ cấu trúc ấy, thì đây là cái mức thấp. Mức thấp đây, mức thấp đây sẽ là cái mức phá vỡ cấu trúc của mình. Thì nó sẽ là cái mức trong lao. Trong lao thì là mức mạnh, mức thấp mạnh. Phá vỡ cấu trúc thì là thấp mạnh. Được chưa? Đấy. Rồi khi mà nó không thể tạo ra sự phá vỡ mới theo cái hướng ngược lại, ví dụ như ở đây là giá nó quay về nhưng mà nó không thể phá vỡ được cái mức choang lao này, nó không thể phá vỡ mà nó bật lên, đấy, bật lên thì đây sẽ trở thành là mức yếu, vì là nó có phá vỡ cấu trúc đâu, đúng không? Thì đây sẽ là mức cao yếu, nó là mức cao yếu week 2. Đó, thì cái mức yếu này sẽ làm TB của mình, sẽ là cái TB của mình. Đấy, nên là chỉ cần biết là ok, mức mạnh là cái mức mà phá vỡ cấu trúc, mức yếu thì không. Và khi mà một cái mức yếu nó không thể tạo ra một cái sự phá vỡ theo cái hướng ngược lại ấy. Như là ở đây nó đang cấu trúc tăng mà, thì nó cần là gì? Phá vỡ giảm xuống, mà nó không phá vỡ được giảm, thì cái mức yếu đấy sẽ trở thành TB. Có nghĩa là gì? Mức mạnh, mức mạnh thì mình tìm TB, tìm NG, quên. Mức mạnh tìm NG, còn mức yếu làm TB. Đấy, mức yếu làm TB. Thì tạm thời là mình cứ mức mạnh tìm NG và mức yếu làm TB đã, còn không biết được là nó sẽ đi lên trên này nữa hay là xuống dưới nữa, nên là mấy cái chuyện là TB mọi người đặt trong cái tầm của mình thôi, chứ còn đặt TB nó xa vời quá thì nó cũng vô lý, đặt thế thì nó không hay, không giải quyết được cái gì. Đấy. Thì cái quét thanh khoản là như thế nào? Quét thanh khoản với mình ấy, thì tất cả các thứ, kể cả cấu trúc nó cũng quét thanh khoản, cung cầu cũng quét thanh khoản, rồi là OB nó cũng quét thanh khoản, cái gì cũng liên quan đến thanh khoản hết. Thì cái mức mạnh ở đây là gì? Ví dụ như mình có thể là check trước nhá, check trước xem là ví dụ nó chưa bot, nhưng mà check trước được là cái đỉnh đấy hay là mức cao đấy nó có phải là một cái đỉnh mạnh hay không, một cái mức cao mạnh hay không, và cái việc là mình xem là nó có quét thanh khoản hay không. Thì có hai dạng để mình nhận biết. Một là gì? Nó quét thanh khoản bình thường, quét thanh khoản sau đó nó chóc. Đấy, sau đó chóc. Đấy, như đây, đầu tiên là nó quét thanh khoản cái đỉnh bên trái này, sau nó cho mình chóc này.
Đấy. Trên này thì thanh khoản. Rồi. Thì đây là cái mức cao nhất của nó. Cao nhất của nó. Thì đây sẽ trở thành là gì? Một cái mức cao mạnh. Một cái mức strong high. Ở đây mặc dù nó cũng quét thanh khoản. Nó cũng có quét thanh khoản. Và đây nó cũng có chóc. Nhưng mà vấn đề là cái đỉnh thứ hai này nó lại thấp hơn cái đỉnh đầu tiên. Thì cái mức này nó chỉ là một cái đỉnh yếu thôi, là mức cao yếu thôi. Xác nhận cấu trúc đầu chiều. Đây lúc nãy bảo đi là hai mức thấp và hai mức cao mà. Đó. Thì đây sẽ là cái mức strong của mình, đây là mức mạnh của mình. Còn dưới này nó chỉ là một mức yếu thôi, vì nó không phải là mức cao nhất. Đấy. Quay lại trên chart. Ví dụ ở đây, kể cả nó chưa có bot nhá. Đây. Nó chưa có bot thì mình xác định được là cái mức cao này, mức cao trên này nó có phải là gì ở một cái mức cao mạnh hay không, bằng cái việc là gì mình check xem là nó có quét cấu trúc hay không, ý là nó có xử lý thanh khoản hay không. Thì ở đây mình đã thấy nó xử lý thanh khoản này. Sau đó thì sao, sau đó là nó cho mình chóc này, đúng chưa? Đấy, thì cái mức cao ở trên này nó sẽ là gì, ở một cái mức cao mạnh, một cái mức cao mạnh. Đấy. Còn khi nó bot rồi thì nó lại càng khẳng định cho mình là đây là một mức cao mạnh nữa. Đấy, thì mình có thể là check trước để xem là nó có phải là một mức cao mạnh hay không, check trước khi có bot. Đấy. Và có thêm một cái cách nữa là nó không có chóc, nhưng mà mình chỉ cần nó quét thanh khoản thôi là được tính rồi. Ví dụ như đây cũng ok, cũng giật lên rồi. Đấy, xong là đi xuống đi chẳng hạn, đi xuống rồi. Thì ở đây mình bên trái mình cũng thấy là nó đã quét thanh khoản này, được chưa? Rồi đến đây thì bắt đầu nó cho mình là gì, chóc. Mặc dù nó không phải là cái đỉnh mà gây ra, không phải là cái đỉnh cao nhất mà gây ra chóc, nhưng mà nó là cái mức cao nhất trong cái vùng đấy, cao nhất trong cái vùng đấy, thì nó cũng được gọi là gì, strong high, một cái mức cao mạnh. Đấy, một mức cao mạnh. Còn cái đỉnh này kể cả mình có check nó có quét thanh khoản ở đây, ok có quét, nhưng mà vấn đề là cái đỉnh sau này nó cũng không cao hơn cái đỉnh này, nó cũng không cao hơn cái đỉnh cao nhất, thì nó cũng chỉ là gì, một cái đỉnh yếu thôi, một cái mức cao yếu thôi. Đấy, nên là mới có câu chuyện là gì, khi bot xong thì mọi người tìm cái mức cao nhất, thì đấy là lý do như vậy. Đấy. Chứ còn mọi người, nhiều người xác định cấu trúc hoặc là mọi người sử dụng indie ấy, đó là gì, không, cấu trúc thì không phải là như này. Bình thường như mình xác định thì cấu trúc nó sẽ như này, nhưng mà mọi người dùng theo indie chẳng hạn thì cấu trúc nó lại thế này cơ, nó lại thế này chẳng hạn. Đấy, nó lại thế này cơ. Đấy, nó lại như thế này, thì không biết được là lên đọc cấu trúc như thế nào, không biết là như nào cho đúng. Có ai sử dụng cái cách này để xác định cấu trúc không? Ok. Đấy, thì đây là gì, ở đây là cách nhận biết những cái mức cao mạnh hoặc là thấp mạnh, hoặc là cao yếu thấp yếu. Đấy, thì mức mạnh mình tìm NG, còn mức yếu thì mình làm TB, vậy thôi. Và nếu mà cái mức cao hoặc là thấp mạnh đấy mà nó đã MITI, có nghĩa là nó đã trở về, nó đã quay về nó test đi chẳng hạn. Đâu rồi? Nó quay về đó test, quay về đó test, quay về đó test. Đây chưa có thằng nào nó test cả, thằng này thì chưa test, chưa chạm vào luôn. Đây, ví dụ như đây là một mức thấp mạnh này, rồi nó quay về nó test này, thì có nghĩa là nó đã giảm thiểu ấy, nó đã MITI ấy, thì cái mức mới hình thành, cái mức mới hình thành nó sẽ trở thành là một cái vùng thanh khoản trong một cái vùng khác. Ví dụ như mức
mức mức mức mức mức mức thấp này, mức thấp này nó sẽ dễ trở thành thanh khoản cho một cái vùng khác trong tương lai. Đấy. Ở đây thì vì sao lại bắt được thêm cái vùng này, thì đây nó là phá vỡ cấu trúc các thứ con rồi. Thì cái này thì không biết là mình nhớ là mình có làm một video rồi hay là chưa, sao hay là live riêng hay sao ấy. Nhưng mà thường ấy, ví dụ như một vùng mà nó đã quay về mà nó test rồi ấy, mà nó quay trở lại lần thứ 23 ấy, chẳng hạn, thì cái vùng đấy nó sẽ trở thành yếu. Nếu mà nó quay về test nhưng mà nó lại kiểu nó không tạo ra cấu trúc mạnh như này, mà nó lại cứ tà thôi, thì cái vùng này nó sẽ yếu, thì không nên giao dịch. Còn đây là nó bay rất là mạnh lên các thứ, nó phá vỡ cấu trúc rồi là nó phá thằng cung cầu đối diện, thì mình setup được cái lệnh buy theo cái vùng mới này, chứ không phải là dựa theo cái vùng này. Đó. Rồi thì đấy là cái mức cao thấp mạnh yếu cũng như là cấu trúc. Rồi thì trong cấu trúc mình có một cái nữa, con GU khác. Con GU thì nó là quét thanh khoản rồi. Đây, con GU thì nhiều người hôm nay cũng hỏi là tại sao hôm qua lại vào con GU như thế. Thì đây, GU là nó đã quét thanh khoản rồi, cũng như là nó từ chối giá của cái đáy cũ rồi. Nó từ chối giá của cái đáy cũ rồi. Đấy, xong rồi nó quét thanh khoản, xong rồi nó chóc, thì bắt đầu là bắt lại thôi. Đấy, chứ không có cái gì nó quá ngạc nhiên ở con GU này cả. Rồi, tiếp theo là chóc. Chóc. Rồi, chóc thì nó chỉ là cái tên gọi tắt của cái việc là thay đổi cấu trúc. Như là cái dấu hiệu đầu tiên cho cái việc là thay đổi cấu trúc, thì nó là một cái thay đổi ngược hướng. Ví dụ đang tăng mà nó tự nhiên nó có một cái nhịp sập xuống, thì nó là một cái thay đổi ngược hướng, thì mình sẽ gọi là chóc. Và lưu ý nha, chóc bắt buộc là giá nó phải tiếp cận đến một cái POI nào đó, sau rồi nó dập xuống, nó quét cấu trúc, thì lúc đấy mới gọi là chóc được. Chứ còn một cái cấu trúc tự nhiên nó đang đi như này, xong rồi nó quét xuống, và nó đi tiếp, nó quét xuống, thì nó không được gọi là chóc, mà nó chỉ là liquid thôi, ý là nó xác nhận đỉnh đáy thôi. Còn khi nó đã chạm vào POI rồi mà nó dập xuống, nó quét đáy hoặc quét đỉnh, thì lúc đấy mình mới gọi là chóc. Lưu ý cái phần này nha. Nhiều người vẫn hỏi, nhiều người giải thích, người ta comment ở trên YouTube ấy, bảo là gì, giải thích khó hiểu thế. Thế chóc giải thích như thế thì khác gì là cứ mỗi một lần cấu trúc nó đi lên, xong rồi nó quét cái đáy gần nhất là chóc. Đâu phải, mình đã nói rõ ràng là gì, bắt buộc phải có một cái POI ở khung lớn hơn, một cái POI ở khung ở H time frame chẳng hạn, để cho nó phản ứng. Đấy, chứ không phải là tự nhiên nó đi xong rồi nó quét mình gọi là chóc được. Nên là mọi người để ý đấy, bây giờ SMC nó nổi thật, xong là indie về SMC cũng đầy ra, xong là chóc rồi bot loạn xạ đây, chả biết đâu mà lần. Đấy, việc mà mọi người sử dụng mà mọi người không hiểu thì đấy, mọi người cứ bảo là có chóc là vào lệnh, xong rồi nó Anh đang ơi, đi như thế, nó quét, nó xác nhận như thế, xong bắt đầu cứ sell xong rồi chết loài mắt đấy. em hỏi cái em mới vào nên là em hỏi cái thuật ngữ BOI là gì anh? POI nó là point of interest. Interest viết thế nào nhỉ? Interest chữ S viết thế nào nhỉ? ES đây à? Ok, nó gọi là điểm quan tâm. Thì cái này nó gọi chung cho cung cầu, gọi chung cho OB, gọi chung cho order block ấy. Đây là những cái khu vực mà nó phản ứng, nó có thể phản ứng, thì gọi chung là point. Chứ nó có khác gì bay đâu, mình gọi bay cũng được, mình gọi point cũng được, đâu cần thiết. Ok. Người thì Tiến này, ơi, tôi bảo ví dụ mà 15 nó đang tăng như thế đi, mà mình phải dùng cái POI của H4 thì cũng có 2-3 cái, cái nào cũng được à, miễn là nó làm OB hoặc là cái SDZ nó rõ là mình đều dùng được đúng không? không, nếu mà nhiều quá, nhiều vùng cung cầu quá, thì mình sẽ sử dụng cái premium discount ấy để mình check.
Ví dụ ở gần đấy trên cái phần 50 đến có 2 niền 3 cái niền thì mình thì lại check xem thằng nào nó để lại imbalance nhiều hơn, thằng nào cái POI đấy nó có quét có quét thanh khoản hay không. Tí nữa sẽ đi đến cái phần là lựa chọn POI thế nào cho nó tốt. không thì ví dụ bảo vào chốc thì nó cứ chạm POI nào mà trên Ethereum là chốc thì thế thì dùng thế cũng có nhiều lúc cũng chết chứ nhỉ, sao mà Tất nhiên làm sao có cái gì 100% được. Đây cái việc mà kiến thức là một phần, hai nữa là mình phản ứng với nó như nào. Đây có nhiều người ấy thì sao, họ thích ăn chắc, họ cứ đợi lên tận trên này họ mới bắt cơ. Nhưng mà có nhiều người là gì, vừa chạm vào point là bắt đầu đi tìm chóc rồi. Như hôm qua con vàng ấy nó SL cho 4 phát liền đấy, đến phát thứ 5 thứ 6 mới bắt được ấy, thì ai bảo gì, trách làm sao được. Tùy theo mỗi người, có người thích đánh khung lớn như Queenie chẳng hạn, thích đánh khung lớn H4 hoặc là H1 cơ. Nhưng mà mình thì đấy, có những kèo 15 giây cơ, máu chó thế cơ. Nên là cái này là tùy theo từng người một, từng cái cách đánh một. Và cái việc lựa chọn POI như nào ấy thì tí nữa sang phần cung cầu thì mình sẽ nói tiếp. Rồi đấy, thì POI nó là như thế, nó đại diện cho cung cầu, là cho gọi chung, tên chung cho những cái khu vực có thể phản ứng đấy. Rồi xem nào, và cái chóc ấy nhá, cái chóc thì có thêm một cái nữa này. Ờ, luôn luôn sử dụng một cái POI ở khung lớn để mà đợi chóc. Và tốt nhất là mình sẽ đợi một cái chóc khi mà nó đã quét thanh khoản xong, đợi một cái chóc khi mà nó quét thanh khoản xong. Thì tuy nhiên thì mình phải cân nhắc với cái việc là sử dụng chóc, vì là nó có thể là dính nhiều những cái chóc fake, chóc giả ấy. Ấy thì tốt nhất là mình nên đợi một cái đợt mà giá nó quét thanh khoản, sau đó là nó mới tạo chóc, thì nó sẽ tốt hơn rất là nhiều. Thanh khoản, tạo chóc, xem nào, cái bay H4 đâu nhỉ. Ờ, bay H4 đâu nhỉ. Ok. Đấy, để xem ở đây nó có không nào. Ok. Rồi thì cái mà không, cái này thì hơi quay, đoạn nào cho nó rõ rõ một tí cơ thì nó sẽ tốt hơn. Đây thì mình sẽ đợi chóc bằng cái việc là nó tiếp cận đến cái POI này. Đầu tiên là tiếp cận đến cái POI không lớn này. Sao nào? Ai cần nói thì bật mic nhá, chứ nó hơi ồn tí. Đấy thì mình đầu tiên là gì, đợi giá nó quét thanh khoản này, thì ở đây mình có hai cái mức ngang ngang nhau. Ok, EVH đi chẳng hạn. Rồi sau đó là quét qua rồi bắt đầu là tạo chóc, được chưa. Đấy thì khi mà mình gặp một cái chóc như này nó sẽ tốt hơn là một cái chóc không có thanh khoản, đó. Rồi thì khi có chóc thì mình sẽ sử dụng như vậy để xem nó có khớp hay không. Dễ đi lắm. Còn tất nhiên là mặc dù kể cả một cái OB đẹp hay là một cái cung cầu đẹp hay là một cái chóc đẹp đi chăng nữa, nó vẫn miss bình thường. Chứ mà nếu mà phát nào nó cũng đúng, phát nào nó cũng ngon như kiểu sách giáo khoa ấy, hay là backtest ấy, thì nó lại đơn giản quá. Đó. Cái này thì chóc mà nó đi quá xa này thì không thành công rồi, fail. Ok. Đấy thì nên là gì, khi mình đợi một cái chóc thì tốt nhất là mình nên đợi một cái thanh khoản, sau đó là nó chóc, thì khi đấy thì cái kèo của mình thì chẳng hạn nó sẽ tốt hơn rất là nhiều, hoặc là cái việc xác định xu hướng nó cũng dễ dàng hơn rất là nhiều. Có thể mọi người không bắt được ở cái chóc này thì bắt ở những cái BOS khác, bắt ở những cái nhịp PO, bot tiếp theo, nhịp BOS tiếp theo.
vì nó đi theo một cái order flow mà, thì nó luôn luôn tạo ra những cái vùng để mình có thể là bắt tiếp được, sell tiếp xuống được. Đấy. Và chóc thì có hai loại chóc. Bình thường là mình chỉ cần là quét như thế này, là mình gọi là chóc rồi. Đấy, thì mình sẽ có hai loại chóc. Thứ nhất là chóc nó chỉ quét cấu trúc con thôi, và hai nữa là nó vừa chóc và nó vừa bot cấu trúc chính luôn. Thì mình vẫn luôn biết là trong cấu trúc thì luôn luôn là cấu trúc con mà. Đấy, thì ví dụ như ở đây mình có một cái POI không lớn rồi, giá nó tăng lên, thì đây là cái cấu trúc chính của nó đi. Đấy, cấu trúc chính của nó, sau đó nó tạo ra một cấu trúc nhỏ hơn. Đây là những cái đỉnh đáy chính này, còn đây là những cái nhỏ. Đây, cấu trúc nhỏ hơn với cái cấu trúc nhỏ tí ở bên trong thôi. Đây là một cái cấu trúc con thôi, hoặc là một cái nhịp pullback nhỏ thôi. Đấy, một cái nhịp pullback nhỏ thôi, thì có thể là gì, nó chỉ chóc cái cấu trúc nhỏ ấy thôi, chứ không phải cấu trúc chính. Cấu trúc chính ở đây cơ. Đấy, thì nó chỉ chóc cái nhỏ ấy thôi, nó đi xuống, ok, nó quét cái nhỏ này rồi nó bật về thì mọi người sẽ sell tại cái thằng cung mới này, cái thằng cung mà gây ra chóc này, thằng cung mới này. Đấy, cung mới này, xong là nó mà lên cái vùng cung mới, xong là nó xuống, bây giờ nó mới xuống, nó bot nhá, hoặc là nó bot chính nhá. Đấy, thì nhiều người sẽ bắt tại cái vùng bay mới này, bắt theo vì đánh theo order flow mà, nó cứ theo luồng ấy. Chỗ đó mới quét dâu mà tính chóc luôn à? Chóc thì chỉ cần dâu thôi, dâu quét qua là tính chóc rồi, còn bot mới là tính thân. Còn nếu mà chóc mà nó chóc cả bằng thân thì nó lại tốt hơn, chóc bằng thân thì tốt hơn. Còn bình thường là khi chóc thì chỉ cần dâu nó chọc qua là mình được tính rồi. Đấy, thì ở đây có nhiều người sẽ ok Anh cái ơi. bot. Có ai định hỏi gì đúng không? Anh nó chóc qua thì ví dụ có một cái cây nến mạnh, nó chóc qua xong có một cái cây nến bật ngược lại luôn, đóng nến dưới xong cái nó bật ngược lại luôn, thì sao cũng cũng là như vậy luôn hả? Cũng là chóc, thì chóc chỉ cần là tính dâu rồi mà, dâu nó giật, nó xuyên qua là mình đã tính được rồi. Còn thực ra là lấy thân lên cũng được, ý là lấy giống như bot cũng được. Nếu mà vì ví dụ như mọi người không thích mạo hiểm thì đợi chóc bằng một cái thân nến, ý là nó giống như bot đấy. Còn ai thích mạo hiểm thì cứ có dâu giật xuống là bắt đầu nhảy vào tìm entry rồi. Mọi người đừng đừng bắt chước theo một ai cả, hãy theo mình, theo theo bản thân của các bạn ấy. Các bạn muốn thế nào cho nó chắc ăn thì mọi người vào, và cái này phải backtest nhiều vào, chứ không phải là xem một hai video hay là như thế nào rồi hiểu chóc rồi hiểu POI rồi nhao vào đánh đâu. Đánh thế thì chỉ còn cái đi thôi. Đấy, thì ở đây đầu tiên nó chóc, xong bắt đầu là sell tại cái thằng cung này, cung gây ra chóc này, xong là nó lại tiếp tục nó phá vỡ cấu trúc và nó phá vỡ cấu trúc chính. Có đầy chứ. Khi chóc rồi kể cả bằng thân nên nó vẫn bụp lên, là nó bụp lên thì lại đợi tiếp chóc mới. Cái đấy là chóc giả thì tí nữa sẽ nói tiếp. Có hết, trường hợp nào cũng có hết. Đấy, thì nhiều người sẽ bắt tại cái thằng cung mới này để mà sell theo order flow, nhưng mà vấn đề là bụp lên thì tính cái SH thôi, bụp lên đó, bụp lên thì mình phải đợi cái cấu trúc mới, cấu trúc mới. Tí nữa cái phần chóc phách thì sẽ có. Đấy, thì nhiều người sẽ sell tại cái cung mới này, nhưng mà vấn đề ấy, là một cái chóc nó chỉ chóc cái cấu trúc nhỏ thôi. Quay còn lâu mới đến anh ơi, cung cầu còn chưa qua chưa gì đã quay. Cái thích nhảy cóc thế thì em giải thích làm sao được. Ok rồi, thì đây nhiều người sẽ sell tại cái cung mới này, nhưng mà vấn đề ở đây ấy, là nó chỉ là chóc cái cấu trúc nhỏ thôi, chứ không phải là chóc cái cấu trúc chính. Tức là một nhịp của nó ấy, nó không chóc được cái cấu trúc chính thì không nên sell tại cái vùng bay mới này.
mà giữ nguyên cái bay này, ví dụ đang vào lệnh được ở cái bay trên này rồi thì giữ nguyên cái bay đầu tiên, chứ đừng dịch L vội. Nếu mà dịch L vội mà đánh theo bay dưới là chết, là khả năng đai cái chỗ này là cao hơn. Đấy, thì đây là cái chóc ở khung bé, chóc ở cái cấu trúc con. Đấy, mà không chóc một phát cấu trúc to, cấu trúc chính. Còn cái trường hợp mà chóc cấu trúc chính đó là gì? Ok, nó cũng cấu trúc như này, xong rồi nó lên đây, xong rồi một phát nó chóc cả con cả chính luôn. Đấy, nó chóc cả con cả chính luôn. Đấy, ví dụ đây là cấu trúc con đi, cái đỏ này là chính đi. Đấy, thì cái trường hợp này nó chóc một phát, ý là một cái nhịp sập của nó ấy, là nó vừa chóc nó vừa bót luôn, ý là nó chóc cái cấu trúc chính luôn đấy, chứ bót thì không phải. Bót thì nhiều anh em lại ném đá lại bảo vừa mới bảo chóc xong giờ lại bảo bót. Đấy, thì đây là cái bót là chóc ở cấu trúc con, còn đây là bót luôn đi cấu trúc chính. Thì với cái trường hợp như này ấy, thì mình chỉ cần là sell một phát ở đây thôi, sell một phát ở đây và đợi nó quay về rồi vào lệnh thôi. Đấy, thì đây sẽ là hai cái kiểu chóc, đây sẽ là hai kiểu chóc. Đấy, hai kiểu chóc thì chỗ hai cách vào lệnh khác nhau, nghĩa là có hai cách giữ lệnh khác nhau ấy, chứ không phải là vào lệnh. Vào lệnh thì như nhau rồi nhưng mà cách giữ lệnh sẽ khác nhau. Đó. Rồi chóc thì cũng có chóc zit, chóc z, chóc fake, chóc real. Thì chóc fake là một cái vùng bay giá nó tiếp cận đến một vùng bay mà nó chóc nhiều lần, nó chóc nhiều lần. Ok, bay úi giời. Rồi thì chóc fake là gì? Khi mà mình gặp giá nó tiếp cận đến một cái bay rồi, nó đi vào trong một cái bay ở H trong phên rồi, nhưng mà nó chóc nhưng mà nó giật SL của mình rất là nhiều lần. Đây thì mình sẽ gọi là chóc fake. Và cách xử lý với chóc fake nó sẽ như thế này. Ờ, đâu ta, đoạn nào nhỉ? Ờ, nó có thể như thế nào nhỉ? Ok, chóc fake đây, ví dụ như đây giá nó bắt đầu nó tiếp cận này. Đấy, bắt đầu nó tiếp cận thì ở đây là mình có thể coi đây là hai cái là cái mức EQH đi, là một mức EQH đi. Rồi thì cái chóc của mình ở đâu? Thì đây là một cấu trúc con này, cấu trúc con này thì đây sẽ là cái chóc của mình. Đấy, hoặc là đây cái chóc chính thì sẽ ở đây. Đấy, thì xem là nó có chóc hay không. Ok, nó chóc này thì nhiều người thì mình sẽ sell tại cái vùng trên này, là cái vùng bắt đầu gây ra chóc, đúng không? Bắt đầu gây ra chóc. Ok, sell rồi cái này nó bị fail, nó đã bị lủng qua thì lại tiếp tục di chuyển, cái vùng này sẽ là liqui, và mình sẽ đợi tiếp cái chóc mới bằng cái việc là đây là cái chóc con của mình. Đấy, và đây là cái chóc chính của mình. Đấy, tiếp tục đợi rồi chạy tiếp để xem nó có như thế nào. Rồi nó không về chóc được mà nó lại tiếp tục, nó lại SL cái vùng trên này, thì cứ liên tục như vậy. Mình sẽ đợi cái gì? Mình sẽ đợi cái mức đáy của nó bị phá vỡ, cái mức thấp bị phá vỡ này. Bao giờ cái mức của nó bị phá vỡ thì mình mới tính. Còn đây là chưa chóc nhá, thì mình cứ nâng dần cái chóc của mình lên. Đấy, cứ nâng dần chóc lên. Ví dụ đây đấy thì bắt đầu là chóc ở đây, đợi chóc tiếp xem nó có chóc hay không. Ok, không có chóc rồi lại bật lên thì lại tiếp tục lặp đi lặp lại cái như vậy, lặp đi lặp lại như vậy. Khi nào có chóc thì bắt đầu mình setup. Bắt đầu là có chóc rồi này thì bắt đầu là gì? Setup một cái vùng ở đây để sell chẳng hạn. Đấy. Rồi nó không lên, nó không về tới cái POI của mình, và tiếp tục là gì? Nó bắt đầu nó cho mình là
là phá vỡ cấu trúc. Ở đây thì chỉ là phá vỡ giả thôi, fake thôi, đến đây nó mới phá cấu trúc cơ. Thì đây sẽ là cái đỉnh mới của mình, cái đỉnh mới của mình. Và cái đỉnh mới này thì trước đó nó cũng có gì, quét thanh khoản. Thì đây sẽ là cái POI của mình theo đúng cái cách vẽ về về cung cầu ấy. Đấy, theo đúng cách vẽ cung cầu. Ở đây là màu một rồi thì nó cũng không dính, nó cũng không bóp bé hơn nữa. Bé hơn nữa thì cái việc backtest của mình nó không hợp lý. Đấy, từ trên xuống dưới đi. Đấy, bắt đầu là giá nó chạy, cái vùng này nó còn nguyên này. Ok, để xem nó có lên không. Ok, ok rồi, nó đã tiếp cận đến cái POI của mình. Tiếp cận đến cái POI của mình để xem này. Ok, không xuống được đúng không, không xuống được phải tăng lên. Rồi tiếp theo đây sẽ là cái bay đầu tiên, cái bay đầu tiên mà nó gây ra chóc ấy. Đấy. Rồi xuyên tiếp đúng không, như hôm qua ấy, là mình đã bị nó chóc fake ở đây rất là nhiều lần, bị chết mấy phát ở đây liền vì cái chóc giả đấy. Chóc giả đấy. Nên là gì, khi mình thấy một cái một cái chóc mà nó fail ấy thì mình sẽ tiếp tục mình đợi tiếp những cái chóc mới. Khi cái chóc mới nó có rồi thì bắt đầu là mình mới vào lệnh, còn không thì sẽ không vào lệnh. Đấy, như cái trường hợp này là chóc như này nó vẫn hơi nó vẫn hơi xấu. Đúng ra là một cái chóc fake ấy là nó phải cho mình chóc cơ, chóc cho mình chóc thật đấy, xong mà nó fail cơ. Nó như thế nào nhỉ? Ví dụ như đoạn này. Ok, xóa bớt mấy cái này đi nhá. Ok, ví dụ như nó tăng lên này, nó tăng lên, ok nó tăng lên xong rồi nó giật xuống, nó cho mình chóc, ý là cái chóc thật luôn, chóc real luôn. Xong rồi bắt đầu sell ở đây, sell ở đây chết, xuyên qua đúng không, thì mình sẽ đợi cái chóc mới ở đây. Đấy, đợi chóc, khi có chóc rồi thì mình lại sell ở đây, sell ở đây mà lại chết tiếp thì lại đợi cái chóc mới ở dưới đáy này. Đấy, thì khi có chóc rồi thì mình bắt đầu mình vào lệnh. Đấy, còn như con vàng lúc nãy đi ấy, là gì, nó cứ tăng dần lên chứ nó không phải là cho mình chóc chóc thật để cho mình fake. Đấy, thì cái việc mà chóc fake nó sẽ như thế. Nên là cứ miễn miễn sao ấy là cái POI của mình, cái giá của mình ấy nó nằm trong cái POI này, nằm trong cái POI này thì mình cứ bắt, Đấy. Nó có thể là một cái chóc, một cái bay nó quá là to, một cái POI nó quá là lớn thì nó có thể là chóc 3-4 lần giả trước khi nó mới chóc thật cơ. Đó. Nên là nó mà vẫn nằm trong bay thì nó vẫn nằm trong voi trong bay thì mọi người cứ bắt, lại không việc gì phải sợ nữa cả. Rõ hơn thì như này, đây thể hiện rõ hơn nhé, vẽ hơi xấu vì cái này hơi bé rồi. Ok, đấy nó như này. Ở đây là mình có quét thanh khoản này, xong là bắt đầu là chóc này. Đấy, thì khi mà nó fail thì mình phải đợi cái đáy mới của nó chóc thì lúc đấy mới vào lệnh. Đấy. Còn không tránh được đâu, cái việc mà chóc fake hay là bot fake hay là gì ấy không tránh được đâu. Mình chỉ phân tích làm sao để cho cái xác suất của mình nó cao hơn thôi. Đấy, chứ không có chuyện là đọc được thị trường đâu. Nhiều ông cứ bô mồm đọc được thị trường đánh thì cháy. À, đấy thì nó sẽ là như vậy. Đây là cái việc là xử lý chóc fake như thế nào. Có một dạng nữa của chóc fake, đó là chóc giả trước khi chạm vào POI. Chóc giả trước khi chạm vào POI. Chóc giả biết ở đây có không.
Ờ, chóc dã con nào có không nhỉ? Hả? Chóc dã gờ gì à? Gờ gì nhiều dâu này thì trách kiểu gì? Ok, một cái chóc dã trước khi chạm vào POI. Ok, để thử xem cái này có không nha. Không, cái này thì hơi xa, cái này thì xa quá. Ok. Một cái chóc giả trước khi chạm vào POI đây thì như thế này nó như thế này nó như thế này. ờ... Ví dụ như mình có một cái POI ở đây rồi, thì chóc giả là cái nhịp mà khi nó chưa chạm vào POI mà nó đã cho chóc rồi. Đấy, ví dụ như đây nó cho mình chóc rồi. Đấy, thì đây sẽ là một cái chóc giả. Thì với một cái chóc như này thì nhiều người sẽ ok buy tại đây. Ok, buy thì sao? Có phản ứng đấy, xong rồi cuối cùng thì sao? Sập. Nó phản ứng cho nó may nhá, còn nhiều trường hợp nhá, chóc giả là nó phi luôn, nó cắm luôn, nó không bật lên như này đâu, nó cắm luôn. Ý là nó xuống, nó bay lên như này, xong rồi nó tạo ra cấu trúc tăng chẳng hạn, nó dụ để cho mình là vào mua đi, ôn in vào đây để mua đi. Nhưng mà cuối cùng thì sao? Nó giật xuống để tiếp cận đến cái POI chính của nó, chứ không phải là ở đây. Đấy, thì đấy người ta gọi là chóc giả trước khi chạm vào POI để dụ mình vào mình mua sớm, hoặc là nhiều người ấy, ôn in ở đây giá nó lên được mấy giá này nhưng mà không cắt, nghĩ là nó sẽ giật lên bay cao hơn, bắt đầu ôn in vào, cuối cùng là nó giật cho nó xuống cho 19 giá, gồng không nổi luôn. Nếu mà ôn in gồng là cháy luôn. Đấy, nó sẽ có rất là nhiều những cái bẫy để nó kin mình trước khi nó bay mạnh, hoặc là nó giảm mạnh. Hôm qua là cái việc là nó tạo bay, nó đi sideways trong một cái vùng ấy, xong rồi nó quét, thì cái đấy nó là liqui, nó là quét liqui, nó thiên về quét liqui nhiều hơn. Đó. Cái đấy thì video chiều nay mới đăng ấy, cũng có giải thích về cái việc ấy rồi. Đấy thì để dễ nhìn hơn thì nó như này, ví dụ đây là một cái vùng cầu của mình đi, mình muốn mua mà, thì giá nó đang giảm xuống, xong là nó chưa chạm vào point, nó chưa chạm vào cái POI của mình, nó đã giật lên rồi. Thì ok, nhiều người ấy sẽ gì nghĩ đây là chóc vì nó phá vỡ đỉnh cuối cùng mà. Thì như lúc đầu mình nói về chóc là gì, phải chạm vào POI thì mới được tính là chóc, còn không nó chỉ là quét thanh khoản thôi, đúng chưa? Đấy, nên là nhiều người hiểu sai về chóc, nên là cứ nghĩ đây là chóc, bắt đầu là nhao vào đây để buy, nhưng mà sao? Giá nó đâm cái pặc cái xuống, nó đâm cái pặc cái xuống, xong bắt đầu nó mới bay lên, nó tạo chóc thật cơ. Thì bây giờ bắt đầu mới là cái vùng để mình có lệnh cơ. Đấy, nên là ai mà buy tại đây là chết. Đấy, nên là nhiều indie ấy cứ chóc bot loạn xạ lên, chả biết đâu là chóc, đâu là bot nữa. Thì nó cứ vẽ mà, cứ có giá mà nó cứ bật phá đỉnh là nó vẽ mà. Đấy, còn số code thì toàn đi ăn cắp của nhau thôi, chứ mấy ông tự viết đâu. Đây, nó có cái chỉnh sửa này, nên nhiều ông thì cứ copy hết về, xong mà đổi cái tên thành tên của mình. Thế là đấy, đi bán, các thứ, đi hô hào group các kiểu, gà mấy cái chiêu ấy nó xưa rồi, nhưng mà vẫn nhiều người bị lừa lắm, mà toàn những người có tiền thôi, chả hiểu sao đời ảo thật. Đấy, thì đấy sẽ là gì, cái chóc fake và chóc trước POI. Và có một cái nữa, đối với chóc, đó là
nhiều khi ấy là một cái vùng cung cầu nó bị SH rồi, nó bị SH rồi mà mình muốn sell nó xuống thì làm như thế nào? Ví dụ như đoạn nào nhỉ? Xem trên chart có không này. À, mình có một vùng cung cầu ở đây, như cái này nó hơi xa này, cái này nó xa quá. Ok. Ờ, một vùng cung cầu đây, ví dụ như đây để xem nó có phải không này. Cái này thì cung cầu này thì hơi yếu, hơi xấu. Nào nhỉ, nhiều lúc thì đầy ra, nhiều lúc thì tìm ở đấy có. Ừm, ở đây thử xem, thử cái này nhá. Ví dụ nó đang giảm xong rồi mình thấy là gì, giá nó SH qua cái vùng cung cầu đấy, thì để mà sell được xuống chẳng hạn thì mình sẽ đợi một cái chốc mới rồi bắt đầu vào entry lại. Ví dụ đây là H1 thì mình sẽ về những khung bé hơn, ví dụ như M15 để mình xem là nó có cho mình một cái chốc mới hay không. Đấy thì ví dụ như đây ban đầu, ok, nó lên, nó phản ứng với cái POI của mình, xong rồi nó cho mình một cái chốc, chốc xong rồi bị xuyên qua, bị fake qua. Fake qua thì cái việc của mình là mình cần phải đợi một cái chốc mới bằng cái việc là sử dụng cái này, chốc mới. Cái này M15 mà nó không rõ mấy, ok M5 đi. Đấy thì mình sẽ đợi một cái chốc mới, thì khi chốc mới rồi thì mình bắt đầu mình sẽ vào lệnh. Khi chốc mới thì mình bắt đầu mình vào lệnh. Thì đâu là bay gây ra chốc, đây một cái bay này, ai mà sợ nữa thì lấy bay trên. Bay trên này thì hơi cao quá. Đấy, thì ok lấy cái bay này thôi, cao quá thì lấy cái bay này thôi. Đấy để mà gì, sell lại, để mà kiểu re-entry ấy. Đấy để sell lại nó. Đấy thì như thế thì mình sẽ bắt được thêm một cái kèo nữa. Đấy, nếu mà bị SH một vùng rồi thì mình sẽ đợi một cái chốc mới rồi bắt đầu vào lại, thì nó như thế này, nó thể hiện như thế này. Những cái này ấy, thì chỉ cần mọi người nhìn 1-2 lần thôi là mọi người quen ngay mà, chứ nó không không quá khó đâu. Ok ví dụ như đây mình có một cái vùng cung rồi, ban đầu thì giá bắt đầu nó tăng lên mà nó cho mình là một cái chốc trước đi, ý là đây một cái chốc trước đi, chốc đó, xong rồi bắt đầu là nó bị fail một cái chốc này, sau là mình sell ở đây, nhưng mà bị fail bằng cái việc là nó SH qua, nó phi qua nó SH. Đấy thì việc của mình là gì, việc của mình là đợi một cái chốc mới, Đấy. Khi nó có chốc mới rồi thì mình sẽ vào lệnh. Đấy, khi có chốc mới rồi thì bắt đầu mình sẽ vào lệnh, được chưa? Đoạn này có ok không? Ok anh ơi. Rồi trường hợp bay thì ngược lại nhé. Bay thì ngược lại. Ô đấy, trường hợp bay thì ngược lại. Thế mà nó vừa SH thì mình sẽ đợi một cái chốc mới rồi mình múc, thì nó point này nó ở không lớn rồi mà, hiện tại cái point này nó là không lớn rồi mà, không lớn, còn cái nhịp này là nhịp ở M15 chẳng hạn. Đấy và cái point này ý là cái nhịp nó SH ấy là nó giật dâu lên xong rồi nó quay về ấy, thì mình mới tìm thôi. Còn nếu mà nó phá qua bằng thân đến các thứ thì nó thành BOS rồi còn đâu, đúng không? Mình đợi những cái pha ấy đấy, đợi những cái pha nó quét SL ấy, SH giật lên tạo dâu xong rồi quay về ấy. Thì đấy là chóc đấy, chóc zip chóc rát.
Ok rồi. Như vàng bây giờ nó đang ở boy khung D đúng không anh? Vàng á, đâu rồi, vàng đúng rồi, vẫn đang ở khung D. Nó đang tiếp cận khung D rồi. Thì ở đây ấy, như hôm qua H4 này, H4 nó đã bị xuyên rồi, thì cái vùng này sẽ trở thành thanh khoản, một cái mức EQH của mình đi chẳng hạn. Thì có thể là gì, có thể nó sẽ phản ứng ở đây. Có nhiều trường hợp là nó có thể phản ứng ở đây, xong rồi nó đi xuống gần gần đến đây, xong nó lại bật lên để nó tạo ra cái mô hình thanh khoản đấy, xong rồi xuống đây là nó chóc, hoặc là xuống đây nó bót, thì bắt đầu nó mới cho mình sell cơ chẳng hạn. Hoặc là bây giờ là nó giật lên luôn, nó phi lên luôn để nó xuống, ý là nó quét thanh khoản ở đây thôi, xong rồi nó đi xuống luôn đấy. Rồi tiếp theo là cung cầu. Một tiếng rưỡi được rồi, nói hơi nhiều. Cung cầu, ok. Cung cầu thì thực ra là nó cũng khá là phức tạp. Như cái file mà mình gửi trên nhóm ấy, cái file mà xác suất cao của vùng cung cầu ấy, là nó khá là nhiều thứ ở trong đấy, như là vùng vàng rồi là vùng bạc các thứ. Nhưng mà cái phương pháp ở đời của mình nên mình chỉ dùng cung cầu để mình biết được đâu là những cái point tốt, đâu là những cái POI tốt, đâu là những cái vùng cung cầu tốt, và hiểu được bên nào nó đang control thị trường. Vậy thôi. Thì cung cầu đơn giản là sự tương tác giữa bên mua bên bán. Thì khi mà cầu tăng thì giá tăng, mà khi cung tăng thì giá giảm. Và các phạm vi của cung cầu nó là đại diện cho một cái vùng mua bán, và cung cầu thì nó có ở mọi khung thời gian. Nhưng mà cung cầu tốt thì nó lên ở những khung lớn có thể là H4, D, rồi tuần, rồi tháng, rồi năm. Còn nếu mà bay mà ở M1, M5 thì nó cũng không uy tín cho lắm, vì là thời gian nó nhanh quá, thì khối lượng nó ít, rồi là cái thời gian nó xây dựng cái vùng bay thì nó không được nhiều. Thì cung cầu chỉ đơn giản là mua tại cầu và bán tại cung thôi. Và quan tâm ấy, mình quan tâm đến cái việc là điều gì tạo lên một cái vùng cung cầu tốt. Thì tất nhiên là không phải là mọi vùng cung cầu nó đều như nhau. Nếu mà thấy nếu mà mình cứ nhìn thấy cung cầu là mình nhảy vào mình giao dịch ấy, thì đấy không phải là một cái điều tốt. Trước đây ấy, khi bắt đầu giới thiệu order block đến cho mọi người ấy, thì có nhiều người thì cứ nhìn thấy ở OB tăng thì tao mua, OB giảm thì tao sell, thì cũng ăn. Thời gian đầu thì ăn tuần 2 tuần ăn liên tục, sang đến tuần thứ 3 thứ 4 thì bắt đầu là chết rồi, cháy rồi, đủ các thể loại. Nên là bây giờ ấy, kể cả OB đẹp theo đúng nghĩa của OB hồi xưa nhá, là một cây đến tăng xong đấy là sập mạnh, hoặc là một cây đến giảm xong nó tăng mạnh nhá, nếu mà không check Nikkei là vẫn chết như thường. Thì một cái vùng cung cầu mạnh là một cái vùng bắt buộc phải phá vỡ cấu trúc, nếu mà nó không phá vỡ cấu trúc thì nó không có sức thuyết phục cho lắm. Và mình sẽ có một số những cái hợp lưu để lựa chọn cái vùng cung cầu đấy. Đó là quay lại là bắt đầu là phải phá vỡ cấu trúc này, bắt buộc này, vỡ cấu trúc. Tiếp theo nữa là gì? Quét thanh khoản. Rồi tiếp theo nữa là gì? Có lên mạnh. Lên mạnh là những cái nến ERC, những cái cây nến to ấy, hay là cái gì nhỉ, người ta gọi là Mazubozu hay là Mazubozu mình không chơi theo nến, là những cái cây nến đấy mình chịu đấy. Ví dụ như đây này, đầu tiên là quét thanh khoản, ok, có nhá. Đầu tiên là quét thanh khoản, sau đó là gì? Phá vỡ cấu trúc. Ok, phá vỡ cấu trúc, hoặc là phá vỡ cấu trúc là gì, mình xét cái vùng này đi cho mọi người dễ hình dung, để dễ hình dung cho một cái vùng cung cầu tốt đi. Thì đầu tiên là quét thanh khoản,
Đấy, sau đó là phá vỡ cấu trúc, sau đó là nến mạnh. Đây, nến mạnh đây, rất là nhiều nến mạnh, để lại rất là nhiều imbalance. Thì đây sẽ là một cái vùng cung cầu tốt, một cái vùng cầu tốt. Đấy, cầu tốt thì khi giá nó về nó phản ứng nó bật rất là nhanh. Đấy. Thì đấy là những cái điều tạo lên một cái vùng cung cầu tốt. Còn cái việc mà lựa chọn cung cầu ở đâu để giao dịch ấy thì tiếp tục sau đây mình sẽ tiếp tục. Thì cung cầu ok, nó có rất là nhiều vùng, có vùng nhỏ, có vùng to, có vùng thì nó tạo bằng một nến, có vùng thì nó nhiều lên, có vùng thì một cây OB, có vùng thì doji, hoặc có vùng thì cái gì đấy, nhưng mà nó đi theo cái biên. Ví dụ như có vùng nó rơi vào tầm 12 giá, có vùng thì nó rơi vào tầm khoảng 30 giá cơ, thì mình sẽ có cái cách đó là tinh chỉnh cái vùng cái lại, bóp nó về, refill nó về cái vùng bé hơn. Bóp ấy thì nếu mà mình đánh ở cái vùng cung cầu lớn như này thì entry của mình nó không được tối ưu và cái SL của mình đã xa, và khi SL đã xa rồi thì cái RR của mình nó sẽ không được nhiều. Đơn cử như ví dụ này, mình buy risk ở đây đi, SL ở dưới cái bay này và TB tại cái đỉnh cũ này chẳng hạn, thì mình sẽ có ở đây là 3,29 R. Nhưng mà khi bóp về thì sao? Bóp về thì mình chỉ khuyên mọi người là lên bóp về 30 thôi. Ví dụ như H4 thì mình có thể là bóp về H1, có thể bóp về M15. Đấy, thì tốt nhất là lên dừng lại ở M15, thì là bóp về đến M15 thôi. Còn bóp sâu hơn thì cái trường hợp mà mid kèo của mình nó sẽ cao hơn rất là nhiều. Ví dụ như đây là mình so sánh giữa 3 khung nhé. Ví dụ như H4, H1 và M15 để xem là vàng nó sẽ tiếp cận đến cái vùng nào. Đó. Ok, đây. Rồi. Thì ở đây là mình thấy là gì? Đây là H1. Đấy, giá đã chạm vào bay H1 và tăng lên. Giá cũng đã chạm cái bay mình bóp ở M15 rồi bay lên. Thì mình so sánh cái RR này. Ví dụ như đây là risk này. Risk của mình là mình được 3,29 này. Rồi nếu mà bắt ở H1 thì sao? Bắt ở H1. Bắt ở H1 thì mình sẽ có RR là 7R. Đúng không? Hơn. Đây, đỉnh cũ mà. Rồi, tiếp tục. Nếu mà bắt ở M15 thì sao? Bắt M15 thì sao? Ok. Thì ở đây ấy, risk thì mình đã có 3R. Bóp về H1 mình đã có 7R, gấp đôi. Bóp tiếp về M15 thì mình có bao nhiêu? Có 13R, lại gấp đôi nữa, là gấp 3 lần luôn. Mình bóp về 3 khung mà RR của mình tăng đến 3 lần luôn. Thì đây là cái việc tinh chỉnh cái POI của mình như thế nào. Thì tinh chỉnh ở đây ấy, có thể là mọi người tinh chỉnh trong vòng một cây nến hoặc là nhiều cây nến đều được. Ví dụ như ở đây thì cái vùng cung cầu của mình ấy nó chỉ có một cây nến thôi, vùng cầu này nó chỉ có một cây nến thôi, nhưng mà có những vùng cung cầu nó nhiều nến thì sao? Ví dụ như đây, theo đúng lý thuyết của cung cầu đó là gì? Vẽ vùng cung từ giá cao nhất đến cái cây nến tăng cuối cùng, đến giá mở cửa cây nến tăng cuối cùng, thì đây là cây nến tăng cuối cùng, đây là giá cao nhất. Đấy, thì đây sẽ là một cái vùng của mình, đây sẽ là cái vùng của mình. Thì mình sẽ bóp về. Ví dụ như đây ở dưới này là mình bóp trong một cây, nhưng mà đây là mình bóp trong nhiều cây. Đấy, thì mình cũng về những khung bé hơn, về những khung bé hơn, về khung bé hơn mình có để mình bóp. Ví dụ như H1, đây có phải khung hay không nhỉ? Ok, H1 đâu, đúng không? Đây, quên mất. Xem lại. Ok, mình sẽ về H1. Thì H1 mình có một cái cây OB ở đây, bộ OB ở đây. Rồi M15 thì sao? M15 cũng là một câu OB như thế, nó nhỏ hơn một tí thôi. Đấy, nhỏ hơn một tí thôi. Thì mình sẽ xem là ok, giá nó có chạm đến cái OB của cái H1 hay không, là khi mình bóp về nó có chạm vào cái vùng của mình hay không. Lâu quá nhỉ, lâu quá nhỉ. Đây thì mình sẽ xem là gì. Ok, nó có bay về nó chạm vùng H1 không? Đấy, thì nó đã chạm H1 của mình, đúng không?
Thì bình thường ấy, nếu mà mình sell risk thì mình đã có là bao nhiêu, có là ví dụ TB về đây đi, đây là một vùng mạnh mà, ok, mình sẽ có là 6,47 R. Còn khi bóp về M1 bóp về H1 thì RR của mình đã tăng lên là bao nhiêu, tăng lên là 19 R, gần 20 R. Đấy thì đây là cái việc của cái đây là cái gì nhỉ, gọi là cái gì, quên, tự nhiên quên mất. Đây là cái lợi ích của cái việc là mọi người tinh chỉnh cái POI như thế nào. Hơn nữa là có một cái mẹo nhá. Ok, có một cái trick. Màn hình của em hình như mất rồi đâu, Tiến này. Sao cơ? Màn hình của em ấy. Màn hình á? Ừ. Sao đâu, có bị tắt đâu, có ai bị tắt không, có ai bị đen không? Màn hình bình thường anh ơi. Không, Vẫn bình thường mà. Ừ. Rồi à? Ok thì out ra vào lại thử xem. Đó. Bây giờ nó giật lên này, nó giật EVH này, nó giật cái đỉnh này rồi, nó lên tiếp cận bay rồi này. Thì để xem M15 hay là M5 nó có cho mình chóc không để múc. Rồi tiếp theo là một cái trick để cho mọi người bóp cái bay của mình lại. Thì ví dụ như ở đây ok, cái này thì mình có ở đây á, mình để ý cái này. Đầu tiên đấy là mình thấy là ok, dâu của cái cây Ecofin này, cái dâu của cái cây RC này nó dài hơn cái cây tăng, nó dài hơn cái tăng, thì có thể là sử dụng cái dâu này luôn chứ không cần phải lấy cả cái vùng này nữa. Đấy thì đây là một cái mẹo để nhìn nhanh, để xác định nhanh một cái POI. Bóp về thì nó vẫn là H1 thôi, nó vẫn là với POI H1 thôi. Thế thì đây là một cái mẹo để nhìn trên chart, xác định cái vùng nào là vùng tốt, chứ không nhất thiết là cứ phải lấy cả những cái vùng này. Đấy, nếu mà ai mà sợ mà nó giật là SL cái vùng này ấy, thì ok lấy cả. Thì đây là tùy từng người thôi, tùy theo cái phong cách giao dịch của mỗi người thôi. Đấy, ví dụ như bây giờ một lớp học đại học 60 người đi, hoặc 100 người đi, thì đâu phải là 100 người học cùng một giáo trình, nhưng mà 100 người đâu có ra trường làm cùng một ngành một nghề hay là một công ty đâu, đúng không? Nên là đây là một cái mẹo để cho ai mà thích nhanh, thích gọn thì sử dụng. Ý là gì, chỉ lấy cái dâu của cái cây dài nhất thôi. Ý là với chân giảm nhá, nó giảm nhá, thì cái cây giảm đấy phải có dâu dài hơn thì mình mới lấy. Còn cây trắng này dài hơn thì mình cũng phải lấy cây trắng chứ không thể lấy cái đen được. Đấy thì nó là như vậy. Và tinh chỉnh thì tốt nhất là mọi người nên dừng lại ở M15 thôi, không nên bóp quá. Ví dụ như H4 mà mình bóp quá về M5 hoặc M1 chẳng hạn thì nó sẽ dễ bị hụt, kèo. Nên là tốt nhất là cứ dừng ở M15 đã cho nó an toàn. SL nó sao một tí nhưng mà nó tốt. Thứ nhất là nó dễ khớp, hai nữa là khả năng nó phản ứng là cao. Đấy. Và khi mà mình tinh chỉnh ấy thì mình sẽ tìm cái nến mà nó có lực mạnh, như là nó nhấn chìm cái cây còn lại ấy. Ví dụ như đây, cây đen này là nhấn chìm hoàn toàn cái cây trắng rồi. Thế thì mình sẽ dùng cái cây đen ấy để tinh chỉnh. Đó. Và khi mà mình về một cái khung, ví dụ như về H1 mà không tìm thấy thì mình về M30 hoặc là về M15, hoặc là M15, M30 hoặc H1 không có thì mình lên H2 chẳng hạn. Ý là cứ tăng tham phêm lên để mà tìm, tăng giảm tham phêm lên. Khi mà mình thấy một cái vùng nó ưng ý rồi thì dừng lại. Đấy, chứ không nhất thiết là cứ phải theo ma trận, không nhất thiết là cứ phải H4, H1, M15. Có người ta dùng H2, H3, có người dùng 4-5 phút, có người dùng 10 phút, dùng 20 phút. Nên là cái này cũng tùy theo cái phong cách đánh của mỗi người, chứ không bắt ép là bắt buộc là phải dùng cái khung này để mà bóp, hay là dùng cái khung kia để vào lệnh cả. Ok. Đấy thì đấy là cung cầu. Cung cầu có một cái nữa, đó là check cái cung cầu nào là vùng mạnh, đúng không? Quên đấy, tí nữa quên. Cung cầu
ý là mình cần biết được là đâu là cái vùng cung cầu mạnh. Thì như lúc nãy đã giải thích, đã có nói đấy, đó là một cái vùng POI nó tốt đúng không, là đầu tiên là nó phá vỡ cấu trúc này, nó quét thanh khoản này, và nó có nến lớn này. Đấy, thì tương tự như thế mình sẽ có là một cái vùng cung cầu tốt, một cái vùng POI tốt. Ok, một cái vùng cung cầu tốt là vùng nó đáp ứng điều kiện là gì? Ok như này. Là phá vỡ cấu trúc này, như này chẳng hạn. Thì đầu tiên là gì? Nó quét thanh khoản này, sau đó là phá vỡ cấu trúc này, phá vỡ cấu trúc đấy, chọc đi không lại xong xoay. Rồi đây là bay này, và trong cái giai đoạn mà nó tiếp cận bay thì nó thể hiện cho mình là có liquid hoặc là có inducement, ý là nó tạo thanh khoản. Nó tạo thanh khoản trước cái tạo thanh khoản dưới cái khối lệnh đấy. Với lệnh bán thì thanh khoản ở bên dưới cái POI đấy, mà với lệnh mua thì nó ở trên. Đó. Thì và vị trí của nó, vị trí của cái bay này là nó nằm ở trên vùng hợp lý cho việc mua bán. Thì đây nó đang ở vùng đít cao, ở vùng premium, vùng giá cao. Thì cá nó muốn bán giá cao mà, bán giá cao và mua giá thấp mà. Đấy, mình cũng thế thôi, chả ai lại đi sau đáy bán đỉnh cả, ở đâu đi sau đáy đi mua ở đỉnh cả. Đấy. Thì đây là cái điều kiện để tạo ra một cái vùng cung cầu tốt, cung cầu mạnh. Và mình cần hiểu trong cung cầu đó là hiểu bên nào nó đang kiểm soát. Thì khi mà mình có một cái đợt, khi mình có một cái BOS thì mình sẽ có một cái TR, một cái trading range ấy, một cái TR, một cái phạm vi để giao dịch. Thì khi mà giá nó chưa thoát khỏi phạm vi đấy thì nó sẽ đang sideways trong cái phạm vi đấy này. Mình cần biết được là ok bên nào đang nắm quyền. Thì mình trước khi mình check bên nào đang nắm quyền ấy thì mình cần phải biết được là giá nó đến từ một vùng là chưa giảm thiểu hay là đã giảm thiểu rồi, ý là một vùng bay còn mới hay là đã cũ ấy. Nếu mà nó đến từ một vùng mà đã test rồi, ví dụ như đây, nó đã đến từ một vùng mà đã test rồi thì nó có tốt hay không. Thì với những cái trường hợp với cung cầu mà nó đã chạm đến lần thứ 3 hay là nó đã chạm đến lần 2 rồi, ý là ví dụ mình sử dụng cái vùng đầu tiên này nhá, mà ở đây nó đã chạm rồi thì nó sẽ trở thành yếu, ý là cả một cái bay này trở thành yếu, chứ không phải là cái bay tiếp theo là yếu đâu nhá. Là cái bay đầu tiên này nó sẽ yếu. Với những ai đánh theo projection ấy, thì sẽ bảo là đây là một cái vùng hỗ trợ mạnh bằng cái việc là giá nó không phá qua được. Nhưng mà đối với mình, đối với cái cách mình chia sẻ cho mọi người ấy, thì đây sẽ là một cái vùng thanh khoản rất là nhiều, và sau mà vàng nó sập thì nó dễ dàng sập qua cái mức này, rất dễ là sập qua cái mức này. Đó. Thì đối với cái phương pháp mình đang sử dụng hoặc là đang diễn đạt cho mọi người ấy, thì tất cả những cái khu mà 2 đỉnh 3 đỉnh hoặc là 3 đáy 2 đáy, đây là những cái nơi mà giá nó tập trung thanh khoản nhiều nhất, và mình sẽ tập trung để ý ở đây để xem nó làm cái gì, xem phản ứng để mà vào lệnh, chứ không phải là cứ nhìn thấy nó như thế là mạnh là bắt đầu là limit ở đây, như thế thì không nên. Đấy thì với mỗi một cái vùng thì mình sẽ có một cái cách giao dịch khác nhau. Với mỗi một vùng sẽ có một cách giao dịch khác nhau. Ví dụ như giá nó đang giảm xuống, nó đang trong một cái chân giảm, giá đang giảm xuống thì nó sẽ để lại cho mình là một cái vùng cung.
thì đây sẽ là cái cung điều khiển của mình, hoặc là trên này đi, bắt đầu từ một cái nhịp giảm đi, thì đây sẽ là cái cung của mình, và cung này là cung còn mới, ý là nó chưa có thằng nào nó chạm vào ấy. Rồi bắt đầu là về đây, bắt đầu dưới đáy này nó bắt đầu nó cho mình là tăng lên, cấu trúc tăng, bắt đầu nó cho mình tăng lên. Đấy, và đây nó đã phản ứng một lần này, thì cái vùng cầu ở dưới này nó là một cái vùng cầu tạm thời, nghĩa là vùng cầu điều khiển tạm thời, vì là nó tạm thời nó cắt đứt được cái chuỗi giảm của cái thằng cung đấy, cắt đứt được cái chuỗi giảm của cái thằng cung đấy. Nhưng mà vấn đề là mình phải xét là cái vùng cung trên này khi nó lên nó phản ứng ấy thì nó có bị xuyên qua hay không, hay là nó quay về. Trong cái trường hợp mà nó lên đây, nó phản ứng với vùng cung này mà nó lại bị đạp xuống, nó lại bị đẩy ra xuống, thì rõ ràng là gì, thằng cung này nó vẫn chiếm quyền, nó vẫn chiếm quyền, vì là thằng cầu này tăng lên nhưng mà không phá nổi, không phá qua được. Đấy, thì thằng cung này nó vẫn là chiếm quyền điều khiển, mà nó đã chiếm quyền rồi thì khi mà mình muốn buy ở đây, vì ở đây nó phá vỡ cấu trúc mà, nó có chóc này, xong rồi ở đây thì phá vỡ cấu trúc là phá lần 2 đấy, mà mình buy ở đây mà ông nào limit ở đây là không được, không nên limit ở đây, vì là gì, giá nó đang đến từ một cái thằng điều khiển. Ví dụ như thị trường nó đang giảm mà mình đi buy đấy, là mình đang đi ngược lại nó đấy. Đấy thì sao, ở đây mình sẽ không được phép limit. Nếu mà muốn bắt thì mình sẽ đợi CE, đợi CE là đợi giá nó về, nó tạo ra mình một cái chóc đấy. Khi mà có chóc, có CE rồi thì bắt đầu mình mới bắt, còn không được limit, không nên limit. Đấy rồi, còn cái trường hợp mà nó phá qua thì sao, nó xuyên qua luôn, nó lên nó xuyên qua luôn, xuyên qua xong rồi nó xuống luôn nhá, xuyên qua xong rồi nó tự đi xuống, chứ không phải là nó gặp một cái thằng cung mới hay là một cái thằng gì ở trên này đâu. Ý là nó tự nó xuống thôi, tự nó giảm về thôi. Đấy, khi tự nó giảm về thì ok, lúc đấy thì mình được limit ở đây, không cần đợi chóc nữa, không cần đợi xác nhận nữa, là về đây là move được rồi, về đây là limit được rồi. Limit thì TB tại cái thằng cung mới này, đấy, tại cái thằng cung mới này. Đấy rồi, trường hợp tiếp theo là nó chưa chạm vào thì sao, chưa chạm vào, nó tăng lên nhưng mà nó chỉ đến đây thôi, nó không chạm vào cái POI của mình rồi nó giảm, nó không chạm vào cái POI của mình, sau đó nó giảm. Khi nó giảm thì ok, mình cũng limit được, vì nó đã chạm vào cái thằng cung điều khiển này đâu, và bây giờ là thằng cầu nó đang điều khiển cơ mà, nó đang đẩy thị trường đi lên mà. Đấy, thì khi nó quay về thì mình vẫn có thể là limit được ở đây. Và TB thì ở đâu, TB về đến cái thằng cung này thôi, vì thằng cung này là cái thằng cung mới mà nó chưa bị test bao giờ, nên là TB về đến cái thằng cung này đã, rồi tính sau, khi mà nó phá lên thì tính sau, mà khi mà nó quay về thì mình lại tính tiếp. Đấy, thì đây là cái cách đặt TB của mọi người, tránh đặt TB kiểu xa vời quá, nó không thiết thực. Đấy, thà ăn vận ngắn còn hơn, đúng không? Thì đây là cái cung cầu mà hiểu bên nào đang kiểm soát thị trường, để mà mình có những cái pha limit hoặc là những cái pha xác nhận cho nó hợp lý. Có nhiều người bảo tại sao cái vùng này lại không CA, mà tại sao cái vùng này bắt buộc phải CA, thì nó là như vậy. Ok rồi, tiếp theo là nếu mà một cái vùng, nói cái câu chuyện là quá nhiều vùng thì mình lựa chọn như thế nào, quá nhiều bay trong một vùng đi thì mình xác định như nào. Thì mình sử dụng cái premium discount để mình đo thôi, mình cứ đo ra ok, trong một chân tăng thì mình muốn mua thấp mà, đấy thì cứ khu vực dưới 50 này mình tìm, còn trên 50 này là mình sẽ bỏ qua, trên 50 là mình sẽ bỏ qua. Ý là nó vẫn phản ứng bình thường, nhưng mà vấn đề là nó xác suất của nó là không cao. Xác suất nó không cao, mà hơn nữa là nếu mà có mua được ấy thì cái quãng đường của nó đi cũng không được nhiều. Đấy, còn cái trường hợp này là giá đã đi rồi, bây giờ mình bảo là giá nó về lớp imbalance, nó bay lên thì nó cũng chả có cơ sở nào để mà nói cả.
chưa? Nên là lúc nào cũng ưu tiên cái việc là mua thấp bán cao. Đấy, ưu tiên cái việc là mua thấp bán cao. Rồi thì trong cung cầu mình trong cung cầu mình có một cái nữa để mà giao dịch, đó là một cái vùng flip hay là cái vùng SHD hay DHS ấy. Nhiều người hỏi SHD hay DHS là cái gì ấy, thì nó là một cái pha chuyển đổi giữa cung kiểm soát sang cầu kiểm soát hoặc ngược lại thôi. Thì ví dụ như mình đang có một cái chân tăng, đang có một chân tăng nhưng mà nó không tăng nữa, đang có một chân tăng xong rồi nó không tăng được nữa. Bình thường ấy thì chân tăng nó phải phản ứng, nó về nó phản ứng xong rồi nó bay lên đúng không, bay lên để tạo đỉnh cao hơn. Nhưng mà ở đây thì không, nó tạo đỉnh thấp hơn rồi sau đó là nó phá vỡ thằng cầu cuối cùng này. Thì đang đang là bên mua điều khiển, đang là bên bên mua nắm quyền, thì tự nhiên là nó bị chuyển thành là bên cầu, bên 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 cung nắm quyền. Đang là cầu nắm quyền thì sang cung. Thế thì đây mình gọi đây sẽ là một cái D hay S, có nghĩa là demand to supply. Đấy. Và giao dịch thì như cung cầu thôi, đợi nó quay lên rồi sell thôi. Đó. Còn cái POI này thì tốt hay không là quay về cái câu chuyện là nó có quét thanh khoản hay không. Đó. Rồi là nó có lên to hay không, nên equivalent hay không. Đấy. Còn SHD thì ngược lại, đó là trong một cái chân tăng, trong một cái chân giảm, xong rồi nó phá vỡ cung cuối cùng, xong rồi nó bật lên. Đấy. Kể cả những cái setup như này, kể cả những setup với SHD DHS này, mình cũng cần quan tâm đến cái việc là khi giá nó đi lên, nó tiếp cận đến cái POI của mình, thì nó có để lại, nó có tạo ra thanh khoản hay không, hay là nó có tạo ra inducement hay không. Đấy, thì nó có tạo ra thanh khoản hay không bằng cái việc là nó có tạo ra những cái mức cao bằng nhau hay không, hoặc là nó có tạo ra liquid theo trend, hay là một cái nhịp test lên để tạo inducement hay không. Đấy. Thì nói chung tất cả những setup nó đều có một cái tí gì đấy của thanh khoản, nó dính vào. Cái list này thì nó là gọi tắt, tức là gọi chung cho liquid, gọi chung cho inducement, và gọi chung cho chat. Đấy. Chat thì nó là cú lừa ấy. Thì chat thì những cái vùng mà nó sinh ra ở liquid, những cái vùng bay mà nó sinh ra ở cái vùng liquid thì nó sẽ là chat, và những cái vùng bay đấy thì mình sẽ không sử dụng. À, ví dụ như mình có một cái đoạn một cái liquid, cái lúc cần tìm thì đấy có bực thế. Chap những cái mức cao bằng nhau chẳng hạn. Ờ, ừm, ví dụ như cái đoạn này đi, mặc dù nó không không đúng cho lắm thì mà ơi cứ lấy đoạn này đi. Đấy, mặc dù ở đây nó là một cái mức ngang bằng nhau là EQH đi, xong rồi nó gây ra một cái lực phá vỡ cấu trúc chẳng hạn như thế, thì nó để dậy cho mình là một cái bay đúng không. Đấy, nếu mà mình sell ở cái bay thì sao, khả năng chết nó khá là lớn. Đấy, như ở đây mọi người thấy nó xuống nó phản ứng ok, cũng phản ứng đấy, nhưng mà sau thì chết, sau đó nó cắn SL. Đấy, SL để làm gì, để nó tiếp cận những cái vùng bay ở bên trên nó, tiếp cận đến những cái vùng bay ở bên trên nó. Thì ví dụ như ở đây H1 mà mình sử dụng cái cây nến tăng cuối cùng cái này, thì ok, có thể là sẽ mít kèo đúng không. Ok, lên H4 xem. Cái này thì chạc có chạy rồi nên là nói thì nó không đem lại cái gì cả, không đem lại cái tin tưởng cái gì cả. Đấy, thì đây là một cái trường hợp là gì,
những cái setup, với những cái bay mà tạo ra ở cái khu vực liquid, thì khả năng giữ giá của nó là thấp và nó rất dễ là bị fail, rất dễ là bị giật lên SL. Đấy. Thì đấy người ta gọi là chart. Rồi quay về cái tiêu chí chọn POI. Tiêu chí thì như lúc nãy em nói là có 3 cái đúng không? Đấy là với một cái POI bình thường thì mình sẽ check là ok, phá vỡ cấu trúc, quét thanh khoản, rồi là có lên lớn, có imbalance. Thì bây giờ là mình sẽ tìm một cái POI tốt để mà giao dịch cơ. Đấy, thì cái này là mình cũng có một cái video lựa chọn POI rồi. Đấy, ai mà xem rồi thì mọi người đã nắm được hết rồi. Còn đây là mình sẽ thực hiện, nói lại, mình sẽ giải thích. Ví dụ như đây, mình có một cái point lớn H4, mình có một cái POI nhỏ ở M15. Đấy, và sau đó là giá nó tiếp cận lên, chẳng hạn. Ok. Ừ. Ok, có thể nó sẽ như vậy, như vậy. Ok rồi, thì mình sẽ đi xét là gì khi mà mình lựa chọn một cái POI để mình buy hay sell ấy. Đầu tiên mình cần là gì? Giá có phản ứng với POI HTF không? Có phản ứng không ấy nhá. Tốt hơn thì tốt nhất là giá chạm POI đã tinh chỉnh của mình. Có nghĩa là những cái POI bé hơn, ví dụ như M15 chẳng hạn. Đấy. Nếu mà nó chạm thì càng tốt. Rồi. Tiếp theo nữa là gì? Là giá có chạm này, giá có tạo chóc hay phá vỡ cấu trúc hay không. Giá có tạo chóc hay là phá vỡ cấu trúc hay không. Thì khi mà giá nó đã tạo chóc rồi, nó đã phá vỡ cấu trúc rồi, thì nó sẽ để lại cho mình một cái POI đúng không? Thì mình sẽ check xem là cái POI mới đấy có quét liquid đằng trước hay không, có quét thanh khoản hay không. Thanh khoản ở đây có thể là thanh khoản theo chen, có thể là EQH, EQL. Ví dụ như đây sẽ là cái bay M15 của mình này, giá đã chạm. Đây là H4 của mình này, giá đã chạm này. Thì đây sẽ là cái bay mới của mình này. Bay mới này thì sao? Đã thể hiện là gì? Đã có sự quét thanh khoản ở đây, đã thể hiện cho cái việc là quét thanh khoản ở đây. Và thứ hai nữa là đã chóc ở đây, chóc không bé này, chóc cấu trúc con này, rồi là chóc cấu trúc chính này. Nói chung là chóc. Đấy, gọi chung là chóc rồi. Đấy, thì đầu tiên là giá nó có phá vỡ cấu trúc hay là có chóc hay không này. Giá cái POI mới đấy có quét thanh khoản hay không này, có đúng không? Tiếp theo là giá ờ, có cấu trúc không, có để lại imbalance hay không. Cái việc để lại imbalance hay không là nó việc là nó có phá bằng nến lớn hay không ấy, đến RC hay không, hay là một cây nến Ecofin hay không ấy. Đấy. Rồi coi đấy có quét thanh khoản hay không. Ok, nhịp pullback, pullback trước khi chạm boy có tạo thanh khoản hay indu hay không. Dẫn dụ, inducement là dẫn dụ để cho mình vào sell sớm,
Đấy. Thì nó sẽ có một vài cái ý như vậy. Thế thì đầu tiên này, giá nó có chạm vào cái POI không lớn hay không? Có đúng không? Có thì về không nhỏ hơn chẳng hạn, để xem mà nó có chóc hay không. Có chóc thì bắt đầu là mình xác định POI. Xác định được POI rồi thì mình sẽ quay về mình tìm xem là cái POI nó có mạnh hay không, bằng cái việc là trước POI nó có quét thanh khoản hay không, và cái POI đấy trước cái nhịp mà nó tăng lên để nó chạm vào POI ấy, thì nó có để lại cho mình là gì, liquid hay không, nó có tạo ra liquid hay không, hoặc là tạo ra lead hay không, tạo ra inducement hay không ấy. Đó. Nếu mà nó đầy đủ những yếu tố như này thì đây sẽ là một cái vùng POI mạnh mà mình có thể là tự tin để mình giao dịch. Anh ơi, Sao á? điểm mà hồi nãy anh nói cái điểm thanh khoản á, nếu như nó xử lý thanh khoản đó là nó phá lên xong rồi nó không có tạo chốc ở dưới nhưng mà nó tiếp tục tăng lên thì mình gọi cái điểm đó là BOS đúng không anh? Ừ, đúng rồi. Với một chân tăng, BOS nó thể hiện cho cái việc là cấu trúc tiếp tục, còn chóc là nó thể hiện cho cái việc là cấu trúc nó có thể đảo chiều. Nếu mà nó quay xuống nó chốc thì cái điểm mà nó vừa phá lên đó được gọi là điểm thanh khoản. Đúng không? Rồi, dạ, em hiểu. Thì đây sẽ là một số những cái tiêu chí chọn POI của mình. Và quên thêm một ý nữa, đó là gì, ví dụ như nó xuống rồi, nó cho mình một cái bot đầu tiên, là một cái chốc đầu tiên rồi, thì mình sẽ check xem là ok, cái POI đấy nó đang nằm ở đâu. Thì mình cũng sử dụng cái premium discount này. Nhưng mà ai mà chưa quen thì vẽ ra, mà quen rồi thì thôi, quen rồi nhìn mắt là ra. Thì mình muốn bán mà, thì bán thì nó có cái bay đấy, cái bay mà gây ra chóc ấy, nó có nằm ở cái vùng premium hay không. Nếu mà một cái bay mà nó nằm ở cái vùng dưới này thì không nên sell, vì đây là quá thấp rồi, không nên sell. Đấy, mà mình muốn sell là sell ở những vùng trên cao như này. Đấy, có nằm ở vùng pre bid hay không. Đấy, nếu mà nó đầy đủ yếu tố thì nó sẽ là một cái bay mạnh. Rồi, thanh khoản. Thanh khoản, thanh khoản thì thực ra nó cũng không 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 quá khó. Quan trọng là mọi người phải nhìn nhiều, nhìn chặt nhiều, tìm được point thì mọi người sẽ tìm được thanh khoản. Thì một là nhìn được ra thanh khoản, hai là sẽ trở thành nó. Cái này thì ông nào cũng nói được. Vấn đề là tìm được hay không thì là một câu chuyện khác. Thì hầu hết mọi người chơi ấy, đó là gì, đặt SL buy ở dưới đáy và SL sell ở trên đỉnh, đúng không? Thì đây, những cái đỉnh đáy đấy là những cái nơi mà mình tập trung mình theo dõi, chứ ý là để chờ phản ứng ở đấy, chứ không nên là giao dịch với nó. Ví dụ như ở đây thanh khoản là mọi mức cao, mọi mức cao thì chạc thì nó chạy rồi, nhưng mà mình nói thế nào thì được. Đấy, thì ở đây ví dụ như đây mà mọi người muốn sell đúng không, mọi người sell ở đây, ok, sell ở đây, SL chỉ trên một tí thôi, SL ở đây chẳng hạn, thế là nó vừa mới quét SL xong rồi nó xuống. Đấy, thì thanh khoản nó ở mọi nơi. Vậy thì làm thế nào để mình xác định được nó, thì cần phải hiểu được là thanh khoản nó là cái thứ mà để mà thị trường nó hoạt động. Đấy, và nó sẽ đưa ra những cái phương pháp, ví dụ như hồi xưa thì nó đưa ra mà projection, bây giờ thì nó đưa ra SMC. Để làm gì? Để bẫy thanh khoản của anh em. Đó, để nó bẫy thanh khoản. Thì ví dụ như tại sao mình lại bảo là ở những cái chỗ mà hai đỉnh, ba đỉnh, hoặc là hai hai đáy, ba đáy lại là cái nơi nhiều thanh khoản, chứ không phải là cái nơi mà kháng cự mạnh hoặc là hỗ trợ mạnh. Thì hầu hết thì mọi người đều đánh theo cái kiểu PA, theo mô hình, theo các thứ. Thì đây là những cái chỗ mà
mà bọn cá nó ngắm tới, nó hay ngắm tới để làm gì? Để quét được nhiều hơn, vì là niềm tin của mọi người với một cái mô hình vai đầu vai hoặc là một cái 2 đỉnh 3 đỉnh nó rất là mạnh, nên là sẽ đặt rất là nhiều SL đấy, và cá nó nắm được và nó chỉ muốn là gì, vừa đủ quét cái mức đấy rồi đi xuống thôi. Đấy, ý là nó bẫy mình ấy để mà đẩy ra xuống. Thì hỗ trợ kháng cự mà nó càng di chuyển nhiều, ý là nó càng phản ứng nhiều thì chỗ đó càng nhiều thanh khoản, và cá nó càng muốn quét những cái vùng như thế. Đấy, thì thị trường của mình ấy, nó bây giờ thì nó bị thao túng giá rất là nhiều. Hồi xưa cũng có nhưng mà nó ít hơn bây giờ. Bây giờ thì nó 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 thao túng để nó có được thanh khoản. Ví dụ như cái đoạn này này thì chính là cái dâu này là chính là cái đoạn thao túng của nó đấy, chính là cái đoạn thao túng của nó đó. Thì thao túng để có cái giá tốt hơn. Ví dụ ở đây nhiều người sẽ bảo ôi trước đó nó quét thanh khoản, ok đúng ấy, quét thanh khoản sau đó là nó chóc, đẹp chưa, ok quá đẹp luôn. Đấy, như sao vẫn chết bình thường. Để nó làm gì? Để nó muốn mua cao hơn. Nên là phương pháp ấy nó chỉ là phương pháp thôi chứ không phải chiến thánh đâu, nên là đừng ai nhìn thấy ông nọ ông kia thì khoe lãi, chả biết là khoe demo hay là khoe gì, bắt đầu là nhảy vào thần thánh hóa cái vấn đề ấy nhá. Đấy, truyền được cái tí kinh nghiệm nào thì truyền thôi, chứ còn đừng có dây vào mấy cái ông chém gió làm gì. Đấy thì nó sẽ thao túng để nó kin mình đó, để mình đã sell cao rồi nó muốn sell cao hơn đó. Thì thanh khoản thì những cái khung càng cao thì thanh khoản càng lớn, tương tự như cung cầu cũng thế thôi. Đấy thì khung cao là những cái khung, ví dụ như khung D V kép hoặc khung tháng ấy chẳng hạn, thì nó có thể là những cái mức cao, cao của ngày, cao của tuần, cao của tháng, hay là thấp ấy. Đây là những cái mức mà thanh khoản rất là lớn ở đấy. Và những cái kiểu mà thanh khoản nó thường có thì thường nó sẽ có 3 loại chính, 3 loại chính của thanh khoản. Đó là những cái mức cao thấp bằng nhau, những mức cao thấp bằng nhau. Thì mức cao bằng nhau ở đây sẽ là EVH, mình đã gọi là EVH, tức là mức bằng nhau ở trên cao, hoặc là EVL bằng nhau ở dưới thấp. Đấy. Thì đây là những cái khu vực có những cái tính, có cái tính thanh khoản cao, vì là chúng được sử dụng trong cái giao dịch ví dụ như đỉnh đáy hoặc là hỗ trợ kháng cự cứng. Và anh em sẽ coi đây là một cái mức hỗ trợ ở bên một cái mức SL an toàn. Thì đấy là cái lý do tại sao mà cá nó hay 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 làm cái trò đấy, là quét lên này xong đi xuống này. Con vàng ấy, con vàng hôm thứ tư ấy, hôm qua đúng không, hôm qua hay là hôm kia, hôm qua đúng không, nó vừa giật lên, giật lên xong nó đi xuống. Đấy, rất là cay cú không? Nhiều bạn rất là cay cú. Đây, cái đấy là M15 đúng không? Đâu nhỉ? Không phải đoạn này, đoạn nào nhỉ? Đúng nhỉ, mình nhớ có một đoạn mà đây, đúng không? Đấy, mức ngang bằng nhau này, EVH này, đúng không? Xong rồi bắt đầu nó giật lên xong rồi nó đi xuống. Đấy, đó là cái trò của nó. Đấy, tại sao những cái khu này với anh em PA thì nó là một khu tốt, mà đối với mình thì nó là khu không tốt. Mình chỉ phải xem phản ứng chứ mình không giao dịch những cái khu như này. Một là đợi nó quét lên, hai là đợi cấu trúc mới nó hình thành thì mới vào. Ví dụ như hôm qua ok, nó quét xong, xong là nó sập, đúng không? Thì bây giờ ấy, nó quét xong là nó cho mình chóc, thì ok, bây giờ mình mới nhảy vào mình sell cơ. Bây giờ mình mới nhảy vào mình sell. Đấy, chứ mình không sell trong cái đoạn này, không sell trong cái nhịp sập này đó. Thì đấy là cái cách mà thanh khoản xử lý thanh khoản. Đấy là một, là những cái mức cao thấp bằng nhau, cao thấp bằng nhau.
Ok. Loại hai nữa là gì? Thanh khoản theo theo xu hướng hoặc là theo trend. Thì cái thanh khoản như này nó được hình thành theo cái hành động giá theo PA thôi. Như là một trend tăng thì cái đường trend này sẽ là cái đường thanh khoản, cũng như là giảm cũng thế, giảm thì cái trend giảm cũng là thanh khoản. Đấy, trend giảm nó cũng là thanh khoản. Thì nhiều trường hợp vậy là gì, mọi người thấy là gì, bình thường ok buy tại đây nó cứ về cái đường trend này là mọi người buy lên đúng không, nhưng mà không, giá nó giật xuống để nó quét rồi nó mới bay lên cơ. Nó bay nó giật xuống nhá, thứ nhất là gì, ví dụ mọi người đang có chân tăng mà đây đang là một cái cấu trúc, đây là vẫn đang là một cấu trúc tăng, nó BOS này, liên tục BOS này, thì đây là một cái trend, thì nhiều người sẽ buy tại cái trend này, buy tại cái gốc đường trend này. Nó đang ngược à, đây buy tại gốc cái đường trend này, nhưng mà không, giá nó giật xuống để nó tiếp cận đến cái POI này cơ, thì nó chỉ cần là giật xuống đến đây để nó chạm vào cái POI này, nó đã cũng là gì, nó cũng là đã quét thanh khoản rồi. Đấy, mọi người đấy, cái này gặp rất là nhiều trên trà không? Thì đây là thanh khoản theo trend. Đó, thanh khoản theo trend. Và có một cái nữa là thanh khoản là inducement, như lúc nãy mình nói đấy, đó là gì, thanh khoản là mọi mức cao và mọi mức thấp. Đấy, mọi mức, nhưng mà vấn đề ở đây ấy là những cái mức này nó nằm ngay bên dưới cái POI của mình, nó nằm ngay bên dưới cái POI của mình, thì mình sẽ gọi đấy là gì, gọi đấy là inducement. Ví dụ như đây, ok, mình có cái nhịp sập xuống này, được chưa? Đấy, và bên dưới nó thì sao, bên dưới nó thì mình có một cái bay ở đây. Đó, thì đây chính là cái inducement. Đấy, thì giá nó cần quét cái indu này sau nó tiếp cận lên cái PY rồi nó bay lên. Nhưng hôm qua ấy, mình bảo là gì, mọi người sẽ gồng về đến đây đi, gồng về 45 đi, gồng về 45 46 đi chẳng hạn. Đấy, và giá nó đã về đến nơi và nó bay lên rất là cao và xa. Bây giờ nó vẫn bay này, nó dựng thêm một cây nữa này, cây đến 6 giá nữa. Đấy, còn sáng thì TB sớm quá, TB mình cắt ngay ở cái khúc này rồi, cắt ngay ở cái đoạn nó phản ứng như thế này rồi. Đó, bay lên thì không bay, nên là hôm nay cũng mất, cũng không bắt được vàng mấy. Đấy thì đấy là indu. Đó, một cái nhịp, một cái đỉnh hoặc một cái đáy mà nó xuống mà nó không chạm vào point, nó không chạm vào POI. Đây là một cái nhịp mà đáy hoặc đỉnh, là một mức thấp hoặc một mức cao mà nó nằm ngay bên trên hoặc ngay bên dưới cái vùng POI đấy, thì nó sẽ là indu. Nó sẽ dụ mình vào một cái giao dịch, dụ mình vào là có thể là dụ mình là buy sớm hoặc là sell sớm. Như ở đây ấy, nó giật xong nó bay lên khá là mạnh thì ok, nó sẽ dụ mình vào buy sớm chẳng hạn. Ví dụ như ở đây mà bóp về M1 hay là M5 đi, nó còn một cái bay như này thì nó dụ mình vào ở máy bay tại cái bay đấy đi. Bay ở đây thì sao, chết, vừa chết xong thì nó bay lên. Đấy, vừa chết xong thì nó bay lên. Đấy thì nó sẽ là dẫn dụ cái indu của mình. Đó, và với cung cầu quên, với liquid thì mình nói thêm một cái khái niệm nữa, đó là quét thanh khoản. Quét thanh khoản thì nó chỉ đơn giản nó là một cái nơi mà giá nó giao dịch bên trên hoặc bên dưới cái mức cao thấp trước đó thôi. Ví dụ mình có một cái đỉnh đây như hôm qua này. Đấy, đây là một mức cao trước đó đúng không, một mức cao trước đó. Đấy, thì sao, ở giá nó giật lên nó quét SL cái mức cao này để mà gì, thêm liquid cộng thêm thanh khoản, bổ sung thêm thanh khoản cho nó, và bắt đầu nó mới xuống. Thì những cái vùng cung cầu hay là những cái vùng POI ấy, mà nó có cái sự quét ban đầu này, có sự quét ban đầu ở bên trái nó này, thì nó cho thấy là ok, ở cái khu vực đấy nó có sự hiện diện của cá. Như hôm qua là đây là cái lúc mà tin tiền non farm nó ra mà. Thế thì nó thể hiện cho cái việc là có sự xuất hiện của mấy cái ông lớn ở đây. Đó. Và hơn nữa là cái việc quét như vậy thì nó đã loại bỏ được những cái thằng sell sớm rồi. Ví dụ có nhiều người thì ok, sell tại đây đi,
vì đây là hai đỉnh mà. Xét tại đây SL đi, thế là nó đã loại được những cái thằng sell ở đây rồi và đi xuống. Đó, thì nó lại bỏ những cái thằng mà nghĩ là mình khôn để ăn trước ấy. Đó, nó đã loại ra và sau đó là nó mới đi đúng theo cái chu trình của nó. Đấy, thì đấy là cái quét thanh khoản. Thì quét thanh khoản này nó thể hiện là tất cả khung và tất cả hầu như là nó thể hiện rất là nhiều, nó thể hiện rất là nhiều. Ờ, đơn cử như có nhiều trường hợp mức cao gần đây, mức cao gần đây đây, nó vừa quét xong phát nó sập, quét xong nó sập, quét xong nó sập. Tương tự đấy, đây mức thấp đây, nó quét xong thì nó bay lên. Đấy. Quét xong thì sập, quét xong thì bay lên, nó cứ liên tục như vậy. Mức cao gần đây đấy, quét xong cũng sập. Đó. Cái này thì mà khi mà quét xong ấy, mọi người có thể là về những khung bé hơn để mọi người bắt xe lại cũng được. Còn nếu mà cái việc mà vừa quét xong mà mọi người vào ngay ấy, thì có nhiều trường hợp là nó sẽ đưa mọi người vào một cái FOMO quá. Đấy, cái đấy thì nó hơi FOMO quá, nên là tốt nhất là nếu mà để mà chắc ăn ấy thì mình cứ đợi nó quét xong này, đợi nó quét thanh khoản xong này, xong rồi bắt đầu là đợi để sell lại, đợi để sell lại. Đấy, đợi để sell lại thì như thế thì nó sẽ an toàn hơn rất là nhiều. Tức là mình thấy nó quét thanh khoản rồi, xong bắt đầu là đi tìm bay xong bắt đầu là đợi giá nó quay về là mình múc thôi. Đấy, thì như thế thì nó sẽ tốt hơn cho cái việc là vừa quét xong là mình nhảy vào mình FOMO ngay. Thì đấy là quét thanh khoản. Rồi cuối cùng thì mình sẽ cái mà CMRE là mọi người hầu như là nắm được hết rồi đúng không? Bây giờ thì mình chỉ đưa ra cho mọi người là một vài cái setup mà mình hay dùng để CE thôi. RE thì dễ quá rồi, chỉ cần tìm bay. Ok, hôm nay áp dụng vào những cái cách để chọn bay tốt, chọn POI tốt đấy, xong là limit vậy thôi. Còn CE ấy, thì mình sẽ có một vài kiểu hay dùng để CE. Thì kiểu đầu tiên đó là kiểu đơn giản nhất, đó là chóc. Thì ok, mình cứ đợi một cái chóc chóc chạm vào một cái POI không lớn, xong là nó cho mình chóc thì bắt đầu mình nhảy vào mình giao dịch thôi. Đây bay lớn này, nó cho mình chóc mà, đấy nó cho mình chóc, nó cho mình chóc thì bắt đầu là mình nhảy vào mình sell thôi. Thì đây là kiểu cơ bản nhất, kiểu đơn giản nhất rồi. Đấy, thứ hai nữa nó cao cấp hơn một tí, đó là vừa chóc vừa thấy một cái D2S, là một cái cầu sang cung ấy. Tương tự mình cũng đợi giá nó tiếp cận đến một cái POI lớn rồi, bắt đầu thì ở đây nó không cho chóc ngay mà nó lại chạm vào một cái thằng cầu, sau đấy thì nó mới xuống cơ. Đấy, thì bây giờ không phải là mình sử dụng cái bay gây ra chóc này nữa, vì nó có gây ra chóc đâu, nó phản ứng với thằng cầu mà. Đấy, thì đây sẽ là cái bay mới của mình, thì mình sẽ dùng cái bay này để giao dịch cơ. Đấy, thì đây là kiểu thứ hai. Kiểu thứ ba nữa đó là gì, mình đợi thanh khoản trước cái POI đấy, đợi thanh khoản trước POI đấy. Có thể nó chóc, có thể nó không chóc, cũng có thể là gì, nó không có D hay S hoặc là S hay D, mà gì nó đi kiểu thế này. Đấy, đến đây nó mới chóc này. Thì mình sẽ sử dụng cái bay trên, rồi mình sẽ quay cái đỉnh này là gì, một cái inducement, hoặc là một cái liqui, hoặc là liqui. Thì là mình sẽ đợi cái đỉnh này nó bị quét, đợi đỉnh này để nó quét rồi nó tiếp cận đến cái bay trên cùng của mình, như là cái trong hai của mình ấy, trong hai hay là trong lao lúc nãy mình có nói rồi ấy. Đấy thì mình sẽ đợi cái vùng cung này, ý là
trước đó nó đã quét thanh khoản, rồi sau đó nó cũng có sự hiện diện của thanh khoản, thì mình sẽ sử dụng cái bay để mình move, để mình sell. Rồi đấy thì hầu như là mình hay sử dụng ba cái kiểu này để CE. Đó. Hay sử dụng ba cái kiểu này để CE. Rồi thì cái này cũng không quá là phức tạp đâu, mọi người cứ backtest nhiều vào là sẽ nhớ, chứ không cần thiết là phải phải vẽ lại hay là phải như nào đâu, tự khắc khi mà quen rồi là nhìn chạc là nó ra ngay mà, quan trọng là ai kiên trì hơn ai thôi. Rồi thì nhắc lại cho mọi người là đa phần những cái bay những cái bay tốt đấy, đó là gì, nhớ một câu là gì, những cái bay tốt, những cái point tốt là có sự hiện diện của cái việc quét thanh khoản, vừa quét trước vừa quét sau thì càng tốt. Đó. Vừa quét trước vừa quét sau thì càng tốt là gì, ví dụ như mình có một cái nhịp như vậy, xong rồi nó sập, xong rồi nó phá vỡ cấu trúc, ok, thì đây sẽ là cái POI của mình, thì mình sẽ check là cái POI này nó có tốt hay không bằng cái việc là gì, trước đó nó là cái gì, thì trước đó ở đây nó không quét thanh khoản mà nó lại là thanh khoản cơ, thì đây nó sẽ đa phần nó rất là chắc, chứ nó không có khả năng để giữ giá. Còn mình cần nó quét thanh khoản là gì, ok, quét đây này, đấy, nó quét cái đỉnh gần nhất của nó, xong rồi nó giật lên, xong rồi nó mới xuống, đấy thì đây sẽ là một cái bay tốt, đây sẽ là một cái vùng mạnh. Đấy, vùng mạnh tương tự như tất cả những cái vùng khác cũng như vậy, so sánh cũng thế. Ví dụ như đây mình có thêm một cái bay ở đây nữa, ok, hai bay đúng không, thì mình không biết chọn bay nào đúng không, thì bay A nó đã quét thanh khoản, bay B có không, thì mình lựa chọn BA thôi, chứ dùng BB này làm gì. Đấy thì BB này thì chỉ làm thanh khoản thôi. Đấy, thanh khoản ấy, để mà BB này nó quét xong rồi nó lên nó tiếp cận những cái bay này cơ, thì nó sẽ hay hơn là sử dụng cái bay này để sao xuống, vì bay này làm gì có thanh khoản, cái này thì có này. Đấy thì nó chỉ liên quan đến cái việc là bỏ ra một tí thời gian nữa để check xem cái point đấy nó có quét thanh khoản bên đằng trước nó không, vậy thôi. Trường hợp tăng thì ngược lại thôi, tăng thì ngược lại, bây giờ nó tăng lên, ok, xong rồi nó xuống này, bắt đầu nó lại xuống tiếp này, bây giờ nó đã quét thanh khoản cái này rồi, xong rồi nó bay lên nó phá vỡ cấu trúc này, đấy thì bay này sẽ là một cái bay tốt của mình thì mình sử dụng. Còn nếu mà nó xuống đây, nó tạo ra hai cái đáy, nó tạo ra EQL, thì đây sẽ là thanh khoản rồi, thì mình sẽ không dùng ở đây mà dùng vùng khác. Đó. Ok, đấy thì hôm nay là buổi tổng hợp thì nó cũng hơi khá là nhiều thứ, không biết là anh em đã nắm được vợi chưa, nắm được Ok rồi anh ơi, đủ chưa. ok anh này. Thế này là đầu tiên là anh em cứ backtest là sang tuần anh em thoải mái đánh, không cần phải học thêm, không cần phải ấy đâu, kiến thức nó bây giờ là nó gọn lại hết rồi. Hồi xưa thì nói chuyện nó còn dè dà, nó còn đi nhiều thứ, còn thực ra kiến thức kèm với cả không kèm nó chả khác với nhau cả, nó là YouTube hết, nó đăng hết lên rồi, chả giấu cái gì, ý là xem kèm thì live hôm nay hiểu rõ về thanh khoản với lại mấy cái mà anh nói nó rõ ràng hơn, bữa giờ mập mờ em không hiểu. ý là nhiều ông bảo kèm thì đấy cứ nói thẳng, kèm chả có cái gì cả, kèm thì chỉ ông nào thắc mắc thì trả lời hay là đấy thôi, chứ còn có cái gì, nên là cứ cân nhắc. Đấy, còn buổi hôm nay thì tạm thời đến đây đã. Đó. Còn khi nào mà mình công việc xong thì mình sẽ quay về tiếp tục với video, hoặc là tiếp tục live nhóm lại. Đó.